잠깐 같이 Chúng ta cùng 기도하겠습니다. cầu nguyện ạ. 전능하신 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng toàn năng. 저희를 능력으로 구원해 주시고 또 힘을 주시고 늘 저희들 힘있게 살아갈 수 있도록 모든 것을 채워주심에 감사드립니다. Nguyện xin Chúa Ngài ban cho chúng con năng lực và mọi thứ để cho chúng con có thể dùng làm việc truyền giao tin lành. 주님의 능력을 의지하고 늘 살아갈 수 있도록 도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể luôn dựa dẫm vào quyền năng của Chúa để mà sống. 주님을 의지하고 두려워하지 않는 그런 삶을 살 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để cho chúng con có thể có một đời sống không sợ sệt mà có thể sống vì Chúa. 모든 것을 주님께 맡기고 Chúng con xin giao phó mọi thứ lên cho Chúa 모든 것을 주님과 함께 하기를 원합니다. và nguyện xin mọi thứ cùng đồng hành với Chúa. 주님, 저희가 힘 있는 삶을 살 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. cũng giúp đỡ để cho chúng con có một đời sống đầy sức mạnh. 주님, 저희에게 미련한 것들 있다면 보여주시고 또 미련한 것을 벗을 수 있도록 도와주시옵소서. Nếu như chúng con có điều gì dại dột thì nguyện xin Chúa cho chúng con thấy và cho chúng con có thể gột bỏ những điều đó. 또 우리가 복음으로 하나 되고 복음으로 우리의 삶을 행복하게 할 수 있도록 도와주시기 원합니다. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể cùng hiệp nhất vì tin lành và cùng làm công việc này. 주님, 다낭 집회를 잘 마칠 수 있게 해주셔서 감사드립니다. Chúng con cảm tạ dân Chúa đã làm cho hội thảo Kinh Thánh ở Đà Nẵng được kết thúc một cách tốt đẹp. 이번에 말씀들은 귀한 두 영혼이 계속 모임에 참석할 수 있도록 도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho hai linh hồn quý báu tham gia lần này có thể tiếp tục đến tham gia buổi nhóm. 또 결국에 영혼의 구원을 얻을 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa giúp đỡ để những linh hồn này cuối cùng sau này sẽ có thể nhận được sự cứu rỗi. 늘 복음을 위해서 수고하는 많은 형제자매님들이 있습니다. Có nhiều anh chị em vất vả luôn vì tin lành. 복음을 위해 수고하는 형제자매님들 늘 기억해 주시고 Xin Chúa cũng nhớ đến những anh chị em luôn vất vả vì tin lành. 계속 그 일을 할 수 있도록 또 힘을 공급해 주시옵소서. Xin Chúa cũng cung cấp sức mạnh để cho anh chị em luôn có thể làm việc gắng sức vì công việc đó. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 베드로전서 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Phi-rơ nhất ạ. 베드로전서 Phi-rơ nhất 5장 đoạn 5 ạ. 8절입니다. Câu 8 ạ. 베드로전서 5장 Phi-rơ 8절. nhất đoạn 5 câu 8 ạ. 근신하라 깨어라 너희 대적 마귀가 우는 사자같이 두루다니며 삼킬 자를 찾나니 Hãy tiết độ và tỉnh thức, kẻ thù anh em là ma quỷ, như sư tử gầm thét đang rình rập chung quanh anh em, tìm người để cắn nuốt. 너희는 믿음을 굳게 하여 저를 대적하라 이는 세상에 있는 너희 형제들도 동일한 고난을 당하는 줄을 알미니라. Hãy đứng vững trong đức tin mà kháng cự nó, vì biết rằng anh em cùng niềm tin trên khắp thế giới cũng đang chịu hoạn nạn như mình. 지난주에 우리가 양을 이리 가운데 보내시는 주님의 그런 말씀을 생각해 보았습니다. Tuần trước thì chúng ta đã cùng suy ngẫm đến bài giảng đó là Chúa sai chúng ta như chiên đi giữa bầy muông sói à. 이 광야에는 불뱀과 전갈이 있었습니다. Ở trong hoang mạc thì đã có rắn lửa và bọ cạp à. 그 불뱀과 전갈은 사람을 죽일 수 있는 건데요. Rắn lửa và bọ cạp là hai loài có thể giết chết con người ạ. 그 불뱀과 전갈이 이 마귀를 의미하잖아요. Rắn lửa và bọ cạp này là ý nghĩa về ma quỷ đúng không ạ? 또 이 세상에 이리들이 많이 있습니다. Và ở trên thế gian này cũng có nhiều chó sói à. 또 여기 말씀대로 사자 마귀가 우는 사자같이 삼킬 자를 찾는다고 했는데요. Và giống như câu kinh thánh ở đây nữa thì ma quỷ giống như sư tử gầm thét tìm người để cắn nuốt à. 우리가 그리스도의 양으로서 Với tư cách chúng ta là chiên của đấng Christ à. 이 세상에 보내심을 받았는데요. Chúng ta đã nhận được lời sai đi đến thế gian à. 근데 이 세상은 어떤 세상입니까? Nhưng mà thế gian này là thế gian như thế nào ạ? 이리 가운데 보내진 거예요.
Chúa cử chúng ta đi như ở giữa bầy muông sói à? 사자도 있습니다. Và cũng có cả sư tử à? 그 마귀가 있습니다. Có ma 실제로. quỷ trên thực tế à? 예, 우리가 그 마귀와 싸우는 건데요. Chúng ta thì đang chiến đấu với ma quỷ này à? 성경에 사단이라는 말도 나오고 Ở trong Kinh Thánh có nói đến từ Satan, 마귀라는 말도 나오죠. cũng có từ ma quỷ. 그 사단, 마귀는 루시퍼를 가리키는 겁니다. Satan, ma quỷ là chỉ về Lucifer à? 예, 그래서 이 사단은 비방자라는 뜻을 갖고 있고요. 대적자라는 뜻을 갖고 있고요. Satan có nghĩa là kẻ đối đầu, kẻ chống đối à? 대적자. Kẻ đối đầu à? 그리고 마귀는 비방하는 자라는 뜻을 갖고 있습니다. Còn ma quỷ có nghĩa là kẻ phỉ báng à? 그리고 이제 귀신도 나오죠. Và trong Kinh Thánh còn nói đến cả ma nữa à? 귀신은 이제 사단에 속한 악한 영들을 가리키는 거예요. Ma chính là chỉ về những linh ác thuộc vào trong Satan ạ. 예, 그래서 사단의 일을 같이 하는 존재죠. Ma chính là những tồn tại cùng làm việc với Satan ạ. 이 영이라는 것이 그 어디든지 갈 수 있잖아요. 시 공간을 초월할 수 있잖아요. Linh là một tồn tại có thể đi bất cứ đâu và nó không nằm phụ thuộc vào trong thời gian và không gian, đúng không ạ? 그러니까 공간을 초월할 수 있죠. 그죠? Nó có thể vượt ra ngoài không gian ạ. 그런데 어떤 분이 질문하셨는데 Tuy nhiên có đặt một câu hỏi như thế này ạ. 그러니까 하나님은 온 천지에 충만하신 분이죠. Đức Chúa Trời là đấng đầy tràn trong thiên hạ, đúng không ạ? 예, 그래서 어디든지 계셔요. Nên là Ngài ở bất cứ đâu ạ. 예, 지금 이 시간에 우리와 함께도 계시고 Kể cả trong thì giờ này Chúa cũng đang ở cùng với chúng ta. 또 한국에도 계시고 Ở Hàn Quốc Ngài cũng tồn tại, Ngài cũng ở đó. 하나님은 없는 곳이 없어요. Không có chỗ nào là không có Đức Chúa Trời ạ. 그런데 마귀는 그렇게 못합니다. Nhưng mà ma quỷ thì không thể làm như vậy ạ. 마귀는 어때요? Ma quỷ thì thế nào ạ? 욥기 1장에 보면은 Ở trong sách Gióp đoạn 1 ạ, 여기저기 다녀왔잖아요. có nói rằng nó đi đây đi đó, đúng không ạ? 예, 그러니까 같은 시간에 한 장소에만 있을 수 있는 거예요. Tức là vào cùng một thời điểm, thời gian ạ, thì nó chỉ có ở một chỗ được thôi ạ. 예, 그래서 마귀 수하의 밑에 많은 악한 영들이 속해 있기 때문에 Vì ở dưới ma quỷ thì có những tay sai là những linh ác ạ. 예, 물론 이제 마귀의 세력들이 전 세계에 다 있을 겁니다. Đương nhiên là ở trên toàn thế giới thì đều có những thế lực tay sai của ma quỷ ạ. 그리고 좀 차이가 있습니다. Nhưng mà nó có cái sự khác biệt đôi chút như vậy ạ. 양을 이리 가운데 보내셨기 때문에 Vì Chúa đã sai chiên đi giữa bầy muông sói ạ. 반드시 양은 능력이라는 것이 필요하잖아요. Nên là đương nhiên chiên cần phải có năng lực, đúng không ạ? 예, 양이 어떤 힘으로 이리를 이길 수 있겠어요? Làm thế nào mà chiên có thể có sức để chống đối thắng được với sói à? 사람이 마귀도 이길 수 없어요. Con người cũng vậy ạ. Con người không thể chiến thắng ma quỷ được ạ. 힘이 없습니다. 힘이. Bởi vì con người không có sức ạ. 그런데 우리 주님께서 우리와 함께 하신다고 약속하셨고 Tuy nhiên Chúa của chúng ta đã hứa rằng Ngài ở cùng với chúng ta. 또 뱀과 같이 지혜롭고 비둘기같이 순결한 그것이 우리의 무기라고 말씀하신 겁니다. Và Chúa đã nói rằng việc chúng ta trở nên khôn ngoan như rắn và thuần khiết như chim bồ câu, đó chính là vũ khí của chúng ta. 예, 그래서 지난 시간에 우리 뱀의 지혜들을 좀 살펴봤는데요. Bởi vậy nên tuần trước chúng ta đã cùng xem xét về sự khôn ngoan của loài rắn à. 우리 오늘은 뱀의 특징들을 좀 생각해 보도록 Và 하겠습니다. hôm nay thì chúng ta sẽ cùng xem xét những đặc trưng của rắn à. 창세기 3장 한번 보시죠. Chúng ta mở Sáng Thế Ký đoạn 3. 창세기 3장 Sáng Thế Ký đoạn 3. 14절입니다. Câu 14 à. 여호와 하나님이 뱀에게 이르시되 내가 이렇게 하였으니 내가 모든 육축과 들의 모든 짐승보다 더욱 저주를 받아 배로 다니고 종신토록 흙을 먹을지니라. Giê-hô-va Đức Chúa Trời của trách con rắn, vì mây đã làm điều đó nên trong tất cả các loài gia súc và thú đồng, chỉ có mây bị nguyền rủa, mây sẽ bò bằng bụng và ăn bụi đất trọn đời. 예, 이게 뱀이 저주를 받아서 이제 배로 기어다니게 됐죠. Loài rắn đã bị rủa xả và đã phải
bò bằng bụng đúng không ạ? 원래는 그런 모습이 아니었던 것 같습니다. Vốn dĩ có vẻ như rắn thì không phải mang theo hình ảnh như vậy ạ. 그죠? Đúng không ạ? 예. 저주를 받아서 배로 기게 된 거니까. Nhưng khi bị rủa xả thì nó đã phải bò bằng bụng à? 그래서 이제 뱀 에덴 동산의 뱀을 그릴 때 다리를 그리는 경우도 있거든요. Nên cũng có trường hợp khi mà vẽ con rắn ở trong vườn Eden thì người ta vẽ thêm những cái chân à? 예. 아마 지금보다 그 뱀의 형상이 좀 다정하게 생기지 않았을까요? Có lẽ rằng hình ảnh của rắn trước đây nó có một cái hình ảnh trông khác biệt hơn so với bây giờ à? 좀 귀엽게 생겼을 것 같은데. Có lẽ rằng trông nó sẽ trông kiểu đáng yêu dễ thương hơn bây giờ ạ. 지금 뱀은요 너무 징그러워요. Còn con rắn bây giờ thì trông rất là ghê đúng không ạ? 뱀 이렇게 기어다니는 거 보셨어요? Mọi người đã thấy con rắn nó bò bao giờ chưa? 뱀 모습만 봐도 얼마나 소름이 끼칩니까? Chỉ nhìn thấy hình ảnh của con rắn thôi đã sởn hết cả da gà rồi. 이 뱀이 종신토록 평생을 이제 흙을 먹는다고 했습니다. Chúa đã nói rằng loài rắn sẽ phải bò bằng bụng và ăn bụi đất trọn đời à? 그래서 뱀이 이제 기어다니면서 입에 흙이 좀 들어간다고 그래요. 계속. 기어다니면서 입에 흙이 들어가는 겁니다. Người ta nói rằng khi mà loài rắn bò ở trên đất thì bụi đất nó sẽ đi vào trong miệng của con rắn à? 근데 뱀이 흙을 먹진 않는데. Nhưng mà con rắn thì tôi bảo là không có ăn đất à? 뭐 어떤 신학자는 뱀이 흙을 먹는다라고 말도 했더라고요. Thế có một nhà thần học cũng nói rằng loài rắn thì nó ăn đất à? 근데 그 흙을 먹는 건 아닌 것 같아요. Nhưng mà có vẻ như không phải là rắn ăn đất à? 그러니까 사람을 말하는 거죠. Mà ở đây là nói về con người à? 예, 하나님이 창세기 2장에 보면 흙으로 사람을 지으셨잖아요. Ở trong Sáng thế ký đoạn 2 thì có nói Đức Chúa Trời tạo ra loài người từ bụi đất đúng không ạ? 그러니까 이 마귀의 먹잇감은 어디 있습니까? 사람이잖아요. Và môi của con rắn đó là gì ạ? Đó chính là con người đúng không ạ? 예, 사람을 넘어뜨리면서 Nó cố làm cho con người vấp ngã 마귀는 큰 만족을 얻는 것입니다. và từ đó mà loài rắn có thể đón nhận, ma quỷ đón nhận được cái sự thỏa mãn lớn à? 그래서 우리가 마귀가 있다라는 것을 꼭 기억하고 Chúng ta nhất định phải ghi nhớ rằng có sự tồn tại của ma quỷ à? 마귀의 존재를 우리가 인지하는 것이 필요하잖아요. Và chúng ta cần phải nhận thức về sự tồn tại của ma quỷ à? 마귀는 가만히 있는 게 아닙니다. Không phải là ma quỷ cứ đứng im ở đấy đâu à? 우는 사자처럼 삼킬 자를 찾고 있습니다. Như Kinh Thánh đã nói, ma quỷ giống như sư tử gầm thét tìm người để cắn nuốt à? 마귀는 한 사람을 넘어뜨리기를 원하고요. Ma quỷ mong muốn có thể làm cho từng người vấp ngã à? 예, 한 사람을 넘어뜨림으로 말미암아 그 가정을 무너뜨리기를 원하는 거예요. Nó mong muốn có thể làm vấp ngã từng người và từ đó mà làm sụp đổ cả một gia đình à? 예, 이 교회도 하나님의 집이잖아요. Hội thánh thì là nhà của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 예, 이 교회도 사람을 통해서 이 교회를 무너뜨리는 겁니다. Và thông qua việc làm sụp đổ một người, ma quỷ cũng mong muốn làm sụp đổ cả một hội thánh à? 사람을 넘어뜨림으로 교회를 넘어뜨리는 겁니다. 무너지게 하는 겁니다. Tức là nó muốn làm sụp đổ một người để làm sụp đổ luôn cả hội thánh à? 예, 마귀가 하와를 넘어뜨림으로 아담을 넘어뜨렸던 것처럼 Giống như việc bởi vì làm Eva sụp đổ mà khiến cho Adam cũng vấp ngã à? 예, 우리 교회도 마찬가지죠. Thì đối với hội thánh của chúng ta cũng tương tự như vậy à? 우리 교회에도 가장 약한 부분이 있을 겁니다. Hội thánh của chúng ta cũng sẽ có cái phần yếu nhất à? 그 요한계시록에 보면 여러 교회 모습들이 나오잖아요. Ở trong sách Khải Huyền thì có nói đến hình ảnh của nhiều hội thánh đúng không ạ? 예, 예. 그 아시아의 7교회가 나오면서 거기에 잘하는 것과 잘 못하는 것을 주님께서 말씀해 주셨는데 Ở trong đó thì có nói đến 7 hội thánh ở Asia và ở trong đó cũng nói về những điểm tốt và những điểm không tốt à? 예, 우리 교회도 주님이 평가하시겠죠. Và Chúa cũng sẽ đánh giá hội thánh của chúng ta chứ ạ? 예, 우리 교회가 잘하는 것을 하나님 칭찬해 주실 거예요. Đức Chúa Trời sẽ khen ngợi điểm mà hội thánh chúng ta làm tốt à? 그리고 반대로 못하는 것, 부족한 것도 분명히 책망을 받을 수 있습니다. Nhưng ngược lại thì chúng ta cũng sẽ nhận sự trách mắng với những điều mà chúng ta làm không tốt và thiếu sót à? 마귀는요 잘 알잖아요. Và ma quỷ thì nó biết rõ à? 마귀는 충분하게 관찰하고 연구하지 않습니까? Chẳng phải là ma quỷ nó quan sát kỹ và nghiên cứu rất kỹ à? 예수님을 넘어뜨리기 위해서 유대인들이 연구했던 것처럼 어떻게 하면은 넘어뜨릴 수 있을까? Giống như việc ma quỷ đã luôn nghiên cứu những người Do Thái để làm sụp đổ Đức Chúa Giêsu, nó luôn suy nghĩ xem làm thế nào để còn làm cho người kia có thể sụp đổ và vấp ngã. 지금도 마귀는 연구하고 있어요. Và bây giờ ma quỷ cũng vẫn đang luôn nghiên cứu à? 왜냐 흙을 먹고 살기 때문에 Bởi vì nó vừa sống mà ăn đất à?
이렇게 사람을 넘어뜨리고 교회를 무너뜨리는 것이 마귀에게는 큰 성과고 보람입니다. Nên là cái việc mà làm sụp đổ con người, làm sụp đổ hội thánh, đó chính là một cái thành quả lớn cho ma quỷ à. 이 뱀은요 냉혈동물이라고 그러죠. Loài rắn được gọi là loài động vật máu lạnh đúng không ạ? 피가 차갑다는 얘기예요. Tức là máu của nó lạnh à? 우리 그리스도인 아니 우리 사람은 체온이 어떻게 돼요? Nhiệt độ cơ thể của con người chúng ta thì bao nhiêu ạ? 36.5도 거의 그 정도 되죠? Khoảng 36,5 độ đúng không ạ? 예. 그래서 이제 뜨거워요. Nên là trong cơ thể của chúng ta thì ấm, nóng à? 예, 몸속에 이제 기름이 들어가면 Nếu như mà có dầu mỡ đi vào trong cơ thể của chúng ta 그 기름이 굳지 않죠. thì dầu mỡ đó nó sẽ không có bị đông lại đúng không ạ? 그만큼 몸이 체온이 높은 겁니다. Điều này có nghĩa là nhiệt độ thân thể của chúng ta thì nó cao ạ. 근데 뱀은 Nhưng loài rắn à? 이 피의 온도가 10도까지도 내려간다고 그래요. Người ta nói rằng nhiệt độ máu của rắn có thể giảm xuống còn 10 độ à? 대체로는 20도에서 35도 사이를 유지한다고 합니다. Thấy bảo rằng trung bình thì nhiệt độ trong cơ thể của rắn duy trì từ 20 cho đến 30 độ à? 그래서 사실은 이제 요즘에는 뱀을 변온 동물이라고 하는데 Nên là thực tế bây giờ người ta còn gọi rắn là loài động vật thay đổi thân nhiệt à? 냉혈 동물 아닌 것 같아요. Có vẻ như nó không phải là loài động vật máu lạnh 냉혈 à? 동물은 피가 계속 차가워야 되는데 Nếu là động vật máu lạnh thì máu của nó phải liên tục lạnh à? 근데 뱀은 차가운 존재잖아요. Nói chung rắn là một loài động vật lạnh à? 예, 그래서 마귀는 자비가 없어요. Ma quỷ thì không có sự từ bi, nhân từ à? 이 사랑이 없는 겁니다. Nó không có tình yêu thương à? 이 뱀의 거의 대부분은 Đại đa số các loài rắn à? 전 세계 뱀이 한 3천여 종 정도 있대요. Thấy bảo trên thế giới có khoảng 3.000 loài rắn à? 근데 99.7%의 뱀은 새끼를 돌보지 않는답니다. Nhưng người ta nói rằng 99,7% các loài rắn không có chăm nom con non của mình à? 예, 그냥 알을 낳고요, Nó chỉ đẻ trứng xong 가버려요. rồi đi luôn à? 예, 그럼 알아서 부화되는 거예요. Rồi trứng của loài rắn đó nó sẽ phải tự mà nở ra à? 그러니까 뱀은 이제 부모 없어요. 부모가 Các 없어요. loài rắn thì không có cha mẹ à? 자녀를 돌보지 않는 겁니다. Nó không có chăm nom con non của mình à? 예, 거의 한 10여 종 정도만 자녀를 좀 이렇게 알을 낳고 부화시키고 그마저도 이제 부화되면은 떠난다고 하더라고요. Trong số đó chỉ có khoảng 10 loài rắn là đẻ trứng xong và nó sẽ chăm nom cho đến lúc mà trứng nở. Và rồi khi mà trứng nở rồi thì nó cũng bỏ đi luôn ạ. 예. 그래서 사랑이 없는 대표적인 동물인데 Và rắn là một trong những loài động vật tiêu biểu của việc là không có tình yêu thương ạ. 그래서 마귀가 하와를 넘어뜨렸고 Ma quỷ thì đã làm Eva vấp ngã à? 마귀가 책임지지 않잖아요. Và ma quỷ thì không chịu trách nhiệm cho việc đó đúng không ạ? 그러니까 마귀 편에 섰는데 Rõ ràng là mình đứng về phía của ma quỷ rồi. 하와가 마귀 말을 들었잖아요. Eva đã nghe theo lời của ma quỷ rồi đúng không ạ? 그러면 좀 와서 위로해 줘야 되는 거 Nếu 아닌가요? vậy thì đã nghĩa ra lúc đấy thì ma quỷ phải đến để an ủi Eva chứ ạ? 그런 게 없잖아요. Nhưng mà không có cái điều như vậy à? 그냥 사람을 넘어뜨리고 떠나는 거예요. Nó chỉ làm vấp ngã con người rồi nó đi luôn à? 유다가 마귀에게 속았잖아요. Juda thì đã bị ma quỷ lừa gạt đúng không ạ? 예. 예수님과 그 3년 반이나 동행을 했지만 Mặc dù Juda đã đồng hành với Đức Chúa Giêsu trong những 3 năm rưỡi 그 마귀의 속임을 당했습니다. nhưng mà Juda đã bị ma quỷ đó lừa. 예. 유다의 마음에는요 돈을 사랑하는 마음이 너무 컸어요. Tấm lòng yêu thương tiền bạc của Juda rất lớn à? 예. 항상 돈 생각밖에 안 했어요. Juda chỉ có nghĩ đến tiền mà thôi ạ. 그러니까 예수님을 따라다니는 것도요 사실은 진리를 얻기 위해서 따라다닌 게 아니에요. Trên thực tế việc Juda đi theo Đức Chúa Giêsu không phải là để nhận biết chân lý à? 예. 예수님을 통해서 뭔가 육신의 이익을 얻길 원했습니다. Mà Juda mong muốn nhận được cái lợi ích về mặt thể xác khi mà đi theo Đức Chúa Giêsu à? 그리고 3년 반을 따라다닌 거예요. Và Juda đã đi theo Đức Chúa Giêsu trong 3 năm rưỡi à? 그 유다가요 돈꾀에 손을 넣고 돈을 훔쳐갔다는 거 아십니까? Mọi người có biết là Juda đã cho tay vào túi tiền và sau đó là lấy trộm tiền không ạ? 유다가 그 제자들이 있으면 돈이 필요하잖아요. Vì có các môn đồ đi cùng nhau nên là cần phải có tiền để duy trì đúng không ạ? 예, 왜냐면
식당도 가야 되고, vì họ cũng phải đi vào quán ăn 예, 뭐 숙박할 때 돈도 필요하고요. và cũng cần phải trả tiền cho quán trọ. 그러니까 여러 교회에서 또 아니 교회가 아니라 여러 사람들이 이제 도와줬겠죠. Và chắc cũng có nhiều người giúp đỡ về tiền. 근데 그 돈을 유다가 관리했단 말이에요. Nhưng mà số tiền đó thì lại là do Juda quản lý à? 근데 giữ 거기 그 돈을 그 공금인데 Cái tiền đó là tiền công à? 그리고 예수님의 돈이잖아요. Mà là tiền của Đức Chúa Giêsu còn gì à? 그런데 거기에 돈을 조금씩 가져갔다는 Nhưng 얘기예요. mà Juda lại cứ lấy từng chút một ở trong đó ra. 그리고 결국에는 Và rồi cuối cùng à? 예수님을 따라다녀도 Cho dù đi theo Đức Chúa Giêsu đi nữa, 별로 큰 도움이 안 되는 거예요. Juda 유다가 생각할 때. dù đi theo Đức Chúa Giêsu ạ, nhưng mà Juda nhìn lại thì thấy rằng cái việc đi theo Đức Chúa Giêsu này không giúp gì mấy cho mình à? 예, 예수님을 따라다니는 목적 자체가 바르지 않았죠. Vốn dĩ cái mục đích mà Juda đi theo Đức Chúa Giêsu thì vốn là không có đúng đắn rồi ạ. 예, 그래서 결국에 어떻게 해요? Nên là cuối cùng rồi thì thế nào ạ? 예수님을 팔아서 돈을 벌어야 되겠다. Juda đã đem theo suy nghĩ rằng là phải bán Đức Chúa Giêsu để lấy tiền à? 그래서 예수님을 팔게 되잖아요. Và rồi là Juda đã bán Đức Chúa Giêsu à? 이게 사실은 마귀의 계획이죠. Thực tế đây là kế hoạch của ma quỷ à? 예, 요한복음 13장 한번 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Giăng đoạn 13. 요한복음 13장. Giăng đoạn 13. (1절) Câu 1 à? 6월절 전에 예수께서 자기가 세상을 떠나 아버지께로 돌아가실 때가 이른 줄 아시고 세상에 있는 자기 사람들을 사랑하시되 끝까지 사랑하시니라. Trước lễ vượt qua, Đức Chúa Giêsu biết giờ Ngài phải rời thế gian này để trở về với Cha đã đến. Ngài đã yêu thương những người thuộc về mình trong thế gian thì cứ yêu thương cho đến cuối cùng. 예, 여기 세상에 있는 자기 사람들을 사랑하셨는데 Ở đây còn nói là Ngài đã yêu thương những người thuộc về mình trong thế gian. 여기에는 유다가 들어가는 게 아닙니다. Không phải là bao gồm cả Juda ở trong này đâu ạ. 왜냐하면 유다는 하나님께 속한 사람이 아니에요. Bởi vì 구원 안 Juda 받았거든요. không có bao gồm thuộc ở trong Chúa, bởi vì Juda chưa có nhận được sự cứu rỗi à. 예, 제자들을 말하는 겁니다. Mà ở đây là nói về các môn đồ à. 구원받은 제자들. Nói về những môn đồ nhận được sự cứu rỗi à. 물론 그런데 유다도 끝까지 예수님께서 당연히 전도하셨죠. Đương nhiên có lẽ rằng Chúa cũng đã truyền giảng cho Juda đến cùng đúng không ạ? 2절 Câu 2. 마귀가 벌써 시몬의 아들 가론 유다의 마음에 예수를 팔려는 생각을 넣었더니 Đang bữa ăn tối, ma quỷ gieo ý định phản ngài vào lòng Juda Iscariot, con của Simon. 예. 그래서 이 유다는 마귀의 생각을 탁 받아들이잖아요. Juda đã tiếp nhận ngay cái suy nghĩ của ma quỷ à. 그리고 그 생각을 탁 마귀의 생각을 붙잡으니까 Và khi mà Juda nắm giữ lấy cái suy nghĩ đó của ma quỷ à, 예, 마귀가 마음에 들어갔다고 있거든요. thì ở trong này đã nói là ma quỷ đã đi vào trong lòng của Juda. 완전 마음을 사로잡은 거예요. Ma quỷ đã hoàn toàn nắm giữ lấy tấm lòng của Juda. 예, 그래서 예수님을 판 거예요. Vì thế nên Juda đã bán Đức Chúa Giêsu à. 그런데 이 마귀가 이번에 처음 이렇게 했을까요? Tuy nhiên đây có phải là lần đầu tiên ma quỷ làm như thế này không ạ? 아니죠. Không đâu ạ. 그동안 계속 유다 옆에 있었던 거예요. Trong suốt thời gian qua thì ma quỷ vẫn đã luôn ở bên cạnh Juda. 마귀는 절대 서두르지 않죠. Ma quỷ tuyệt đối nó sẽ không gấp gáp vội vàng đâu ạ. 아주 천천히 신중하게 접근합니다. Mà nó tiếp cận một cách rất thận trọng và từ tốn à. 그리고 처음부터 큰 거 얘기하지 않습니다. Và ngay từ đầu nó sẽ không nói những cái điều lớn à. 작은 거부터. Mà nó sẽ dùng những cái từ cái nhỏ à. 아마 이제 유다가 돈꾀에 손을 넣고 그 돈을 가져갔던 것도 이 마귀가 부추겼을 거예요. Có lẽ rằng cái việc mà Juda thò tay vào thùng tiền để lấy tiền ra, đó cũng là cái sự xúi giục của ma quỷ à. 그런데 유다가요 예수님을 팔고 나서 후회했습니다. Tuy nhiên sau khi bán Đức Chúa Giêsu, Juda đã hối hận à. 예, 우리도 그럴 때 있잖아요. Cũng có những lúc chúng ta như vậy đúng không ạ? 어떤 일을 했는데 Chúng ta làm một cái việc gì đó à. 너무 큰 실수를 한 거예요. Và chúng ta thấy là mình đã có cái sai sót lớn à. 그러면 두렵잖아요. Chúng ta cảm thấy sợ hãi đúng không ạ? 그런 때가 있잖아요. Có 그죠? những lúc, có những khi như vậy đúng không ạ? 유다도 그런 겁니다. Juda cũng vậy à? 내가 돌이킬 수 없는 큰 실수를 했구나. Mình đã gây ra một sai sót lớn mà không thể quay đầu lại được. 그 사람이 어려움에 처하면요 Khi mà con người gặp phải hoàn cảnh khó khăn à, 무엇인가 붙잡고 싶잖아요. thì muốn nắm giữ điều gì đấy đúng không ạ? 예, 도움을 받고 싶었어요. Muốn nhận được sự giúp đỡ à? 그래서 예수를
판 그 사람들에게 자신이 예수를 넘겨준 그 사람들에게 가서 아, 내가 큰 실수를 했다고 고백을 합니다. Nên là lúc đó Judas đã đến gặp những thầy Công giáo, là những người mà Judas đã giao Đức Chúa Giêsu vào tay họ, là tôi đã làm một điều sai lầm lớn. 예, 마태복음 Chúng ta cùng mở sách Matthew 27장을 đoạn 보겠습니다. 27 ạ. 마태복음 27장 Matthew đoạn 27 ạ. 삼절입니다 Câu 3. 때에 예수를 판 유다가 그의 정죄됨을 보고 스스로 뉘우쳐 그 은 30을 대제사장들과 장로들에게 도로 갖다 주며 Khi Judas kẻ phản ngài thấy ngài bị kết án thì hối hận, đem 30 miếng bạc trả lại cho các thầy tế lễ cả và các trưởng lão. 가로되 내가 무죄한 피를 팔고 죄를 범하였도다 하니 저희가 가로되 그것이 우리에게 무슨 상관이냐 내가 당하라 하거늘. Mà nói rằng tôi đã phạm tội vì nộp huyết vô tội, nhưng họ đáp, việc ấy thì có liên can gì đến chúng tôi, đó là việc của anh. 예. 아니 유다를 좀 위로해 주면 안 되나? Họ không thể nào mà an ủi Judas một câu à? 괜찮아. 내가 우리가 지켜줄게. Họ có thể nói là không sao, bọn ta sẽ bảo vệ ngươi, 근데 그렇게 안 하잖아요. nhưng mà họ không nói như vậy đâu à? 아마 마귀가요 아주 비웃고 정말 비소라고 그러죠. 비소. 비웃는 그런 모습을 갖고 이렇게 얘기했을 겁니다. Và có lẽ rằng ma quỷ đã vừa cười khỉnh và vừa nói như thế này ạ. 예. 그리고 조롱하고 정죄했을 거예요. Có lẽ rằng nó đã giễu cợt và phỉ báng trong cái hoàn cảnh này ạ. 마귀는 정죄하잖아요. 그죠? Ma quỷ là kẻ định tội đúng không ạ? 너는 3년 동안 예수님을 따라다녔는데 진리를 깨닫지 못했구나. Ngươi đã theo Đức Chúa Giêsu những 3 năm rưỡi mà vẫn chưa nhận biết được chân lý. 예수님은 늘 은혜를 베풀었는데 Đức Chúa Giêsu đã luôn ban cho ngươi ân điển, 너는 오히려 그 선을 악으로 갚았구나. mà ngươi lại lấy ác báo điều thiện, lấy ác 그 báo ơn. 마음속에 엄청난 송사가 일어났을 거예요. Có lẽ rằng trong lòng của Judas liên tục xảy ra cái sự phán xét định tội mình ở trong lòng ạ. 그게 나와 무슨 상관이냐. Điều đó có liên can gì với chúng ta? 그러니까 마귀는 사람을 넘어뜨려 놓고 책임을 안 진다니까요. Ma quỷ làm vấp ngã con người xong và nó không chịu trách nhiệm à? 그러니까 우리가 마귀에게 속으면 절대 안 되는 Nên 거예요. là tuyệt đối chúng ta không được để ma quỷ lừa gạt à? 책임을 안 줘요. Bởi vì nó không chịu trách nhiệm cho mình à? 엄청난 비웃음을 당할 겁니다. Mình sẽ bị nó cười cợt, cười đều một cách rất sảng khoái đẹp. 그리고 정죄하는 거예요, Và 마귀는. ma quỷ sẽ định tội mình à? 이 뱀은요, 독이 있습니다. 독. Loài rắn thì có độc à? 요한복음 8장을 한번 Chúng ta 보실까요? cùng mở sách Giăng đoạn 8 à? 요한복음 Giăng 8장 đoạn 8 à? 44절입니다. Câu 44 à? 너희는 너희 아비 마귀에게서 났으니 너희 아비의 욕심을 너희도 행하고자 하느니라. 저는 처음부터 살인한 자요 진리가 그 속에 없으므로 진리에 서지 못하고 거짓을 말할 때마다 제 것으로 말하나니 이는 저가 거짓말쟁이요 거짓의 아비가 되었음이니라. Các ngươi ra từ cha mình là ma quỷ và muốn làm theo dục vọng của cha mình. Ngay từ đầu nó đã là kẻ giết người và không đứng trong chân lý, vì chân lý không ở trong nó. Khi nó nói dối thì nói theo bản tính của mình, vì nó là kẻ nói dối và là cha của sự nói dối. 마귀는요 처음부터 살인한 자라고 그래요. Ma quỷ từ ban đầu đã được nói là kẻ giết người à? 살인하는 건 무서운 거잖아요. Kẻ giết người là đáng sợ đúng không ạ? 보통 사람은 이 살인 겁이 나서 살인 못 합니다. Người bình thường thì sợ nên không dám giết người à? 그런데 마귀는 처음부터 살인하는 자. Nhưng mà từ ban đầu ma quỷ đã là kẻ giết người à? 아주 잔인한 자고 Là một kẻ rất tàn nhẫn à? 무자비한 자예요. Là một kẻ không nhân từ à? 마귀는 항상 따뜻하게 달콤하게 우리를 속이지만 Ma quỷ thì luôn lừa gạt chúng ta bằng những lời ngọt ngào à? 절대 책임지지 Nhưng 않습니다. mà tuyệt đối thì nó không có chịu trách nhiệm cho mình à?
그래서 그 뱀에게 물리면 죽잖아요. Bởi vậy nên là chúng ta mà bị rắn độc cắn thì chết, đúng không ạ? 금방 독이 퍼집니다. Cái độc này nó sẽ nhanh chóng lan trên toàn cơ thể ạ. 예, 한 사람의 생명을 예, 앗아가는 거예요. 뱀이. Loài rắn nó sẽ cướp đi sinh mạng của một người ạ. 마귀가 그렇습니다. Ma quỷ là như vậy ạ. 예, 그리스도인의 그 생명을 Sinh mạng của cơ đốc nhân ạ, 완전히 끊어버리고 bị cắt đứt hoàn toàn ạ. 예, 그리스도인 가정을 무너뜨리고 Nó làm cho gia đình của cơ đốc nhân bị sụp đổ ạ. 그리스도의 교회를 무너뜨리는 거예요. Làm sụp đổ hội thánh của Đấng Christ ạ. 예, 그 마귀가 우리 주변에 있다니까요. Và ma quỷ đó thì vẫn đang luôn ở quanh chúng ta ạ. 이 마귀의 침에는 마취제가 들어가 있죠. Ở trong nước bọt của con rắn thì thấy bảo là có chất gây tê ạ. 그리고 이렇게 뱀이 이렇게 칭칭칭칭 감아서 꽈리를 틀고 이렇게 먹잇감을 꽉 조여가지고 이렇게 숨을 못 쉬게 하거든요. Và loài rắn ạ, khi mà nó bắt mồi thì nó sẽ quấn mình quanh con mồi và ép thật chặt để làm cho con mồi ngạt thở ạ. 그럼 피가 통하지 않으니까 이제 마비가 돼요, 마비가. Nó sẽ khiến cho máu của con mồi đó không có chảy được và khiến cho toàn thân bị tê bì ạ. 그러니까 무감각하게 만들거든요. Tức là nó làm cho cái con mồi không còn cảm giác ạ. 마귀는 점점 사람을 무감각하게 만듭니다. Ma quỷ dần dần làm cho con người trở nên vô cảm ạ. 천천히 하는 거예요, 천천히. Nó làm một cách từ từ dần dần ạ. 작은 것을 무너뜨리면서 Nó làm sụp đổ từ cái nhỏ ạ, 결국에 큰 죄까지. rồi sau đó là kéo đến cả tội lớn ạ. 항상 작은 것을 무너뜨립니다. Nó luôn là làm sụp đổ từ cái nhỏ nhất trước ạ. 작은 죄가 커지잖아요. Mà tội nhỏ thì sau này sẽ phóng ra to ạ. 댐 있죠, 댐. 물을 가두는 댐에 작은 구멍이 댐을 무너뜨리는 겁니다. Trên một con đập lớn ạ, chỉ cần một lỗ hổng nhỏ nó sẽ làm đổ sập cả con đập ạ. 배에 작은 구멍이 있으면요, 배가 침몰한다니까요. Trên một con thuyền mà có một lỗ hổng nhỏ nó có thể làm chìm cả một con tàu ạ. 그 작은 구멍이 Một lỗ nhỏ ạ, 작은 것이 작은 게 아니에요. nhỏ nhưng thực tế không nhỏ ạ. 그래서 우리는 작은 것을 살펴봐야 됩니다. Chúng ta phải liên tục để ý những cái nhỏ ở trong đời sống của mình. 여기 44절에 보시면은 Như câu 44 ở đây ạ. 예, 거짓을 말할 때에 제 것으로 말하나니 이는 저가 거짓말쟁이요 거짓의 아비가 되었음이니라. Ngay từ đầu nó là kẻ giết người, không đứng trong chân lý, vì chân lý không ở trong nó. Khi nó nói dối thì nó nói theo bản tính của mình, vì nó là kẻ nói dối và là cha của sự nói dối. 뱀의 혀가 이렇게 갈라져 있어요. Lưỡi của con rắn thì nó chia làm đôi ạ. 그것도 얼마나 징그러운지 몰라요. Mà nhìn nó ghê, rất là ghê ạ. 그러니까 뱀은요, 좋은 말도 했다, 나쁜 말도 했다 그러죠. Con rắn ạ, lúc thì nói lời hay, lúc thì nói lời không hay, đúng không ạ? 그러니까 마귀라는 말의 뜻이 Ý nghĩa của từ ma quỷ ạ, 비방하는 자란 뜻이거든요. đó là kẻ phỉ báng ạ. 혹은 중상모략하는 자. 그러니까 이간질하는 사람이다는 거예요. Là kẻ ly gián ạ. 혀가 이게 두 개로 갈라져 있어. Lưỡi của nó thì chia làm đôi ạ. 거짓의 아비다. 거짓말을 수시로 하는 거예요. Cha của kẻ nói dối, tức là nó nói dối vô cùng nhiều ạ. 예, 이게 참말하고 거짓말하고 섞이면요 혼란스러워집니다. Khi mà vừa nói lời chân thật, vừa nói lời giả dối, nó pha trộn với nhau như vậy sẽ khiến cho con người ta trở nên bối rối, hỗn loạn ạ. 이게 진짜야, 가짜야. Thế thì rốt cuộc cái này nó là thật hay là giả đây ta? 예, 이게 참말을 쫙 하면서 거짓말 섞는 거죠. Nó vừa nói một loạt những lời chân thật nhưng mà pha trộn thêm những lời nói dối vào trong đó ạ. 그러니까 마귀는 속이는 자거든요. Bởi vậy nên ạ, ma quỷ chính là kẻ lừa gạt ạ. 지금까지 얼마나 많은 사람들을 속였습니까? Cho đến thời điểm bây giờ nó đã lừa gạt được bao nhiêu người rồi ạ? 얼마나 사람을 잘 속이는지 몰라요. Nó giỏi biết mấy trong cái việc lừa gạt con người đây ạ. 이 마귀는 그 뱀은요 위장술이 뛰어납니다. Cái khả năng ngụy trang của rắn rất là vượt trội ạ. 그 뱀이 그 자기 피부를 이렇게 색깔을 좀 바꾸잖아요, 그죠? Da của con rắn ạ, nó có thể làm thay đổi màu của nó một chút ạ. 그리고 그 뱀의 무늬가 이렇게 자연의 그런 모양하고 비슷해가지고 잘 안 보여요. Và cái vân ở trên mình của con rắn ạ thì nó khá tương đồng với những cái hình ảnh ở trong tự nhiên. Bởi vậy nên là bình thường thì chúng ta khó phát hiện ra là con rắn ạ. 그리고 뱀이 소리가 안 나요.
và chúng ta không nghe thấy tiếng của con rắn nữa. 한국에는 뱀이 좀 있는데 Ở bên Hàn Quốc thì cũng có rắn à? 산이 많으니까 Tại vì ở 뱀이- bên Hàn Quốc thì có nhiều núi. 네. 제가 뭐 시골에 살 때 뱀이 근처까지 나와가지고 Thì có một lần thầy ở dưới quê ạ, thì con rắn nó bò ra ngay gần thầy. 이 뱀을 몇 번 잡았던 기억이 있습니다. Nên thầy cũng có cái ký ức là mấy lần bắt rắn rồi ạ. 이 마귀처럼 생각하고 막 잡는 거야. Thầy bắt nó như là bắt ma quỷ luôn ạ. 근데 소리가 안 나요, 소리가. Nó không có phát ra tiếng khi mà 물론 chuyển động ạ. 막 쓰 하는 소리는 나죠. 이렇게 뭐 소리를 입으로 내는지. Đương nhiên là không biết là do cái tiếng ở miệng nó hay sao mà thỉnh thoảng cũng nghe thấy cái tiếng 네, 징그럽습니다. rất là ghê. 고린도 후서, Chúng ta mở sách Cô-rin-tô 2 ạ. 고린도 후서 11장입니다. Cô-rin-tô 2 đoạn 11 ạ. 11 네. Cô-rin-tô 2 đoạn 11 ạ. (13절) Câu 13. 저런 사람들은 거짓 사도요 괴율의 역군이니 자기를 그리스도의 사도로 가장하는 자들이니라. Vì những kẻ như vậy là sứ đồ giả, những kẻ làm công lừa dối, mạo làm sứ đồ của Đấng Christ. 이것이 이상한 일이 아니라 사단도 자기를 광명의 천사로 가장하나니. Nào có gì lạ, ngay cả Satan cũng mạo làm thiên sứ sáng láng. 그러므로 사단의 일꾼들도 자기를 의의 일꾼으로 가장하는 것이 또한 큰 일이 아니니라. 저희의 결국은 그 행위대로 되리라. Vì vậy, những đầy tớ của nó mạo làm đầy tớ của sự công chính thì cũng chẳng lạ gì, kết cuộc chúng sẽ nhận hậu quả xứng với việc chúng đã làm. 사단이요 자기를 광명의 천사로 가장한다고 그래요. Ở đây đã nói rằng thiên sứ còn mạo làm Satan còn mạo làm thiên sứ sáng láng ạ. 예, 분명히 사단은 좀 흉측하게 생겼을 것 같은데 Có lẽ rằng Satan có một cái hình thù trông khó ưa, khó nhìn à. 예, 절대 그런 모습으로 나타나지 않습니다. Nhưng mà tuyệt đối khi mà nó hiện ra với mình thì nó không có hiện ra với cái hình ảnh như vậy đâu ạ. 사실 루시퍼는 아름다운 천사였잖아요. Thực tế vốn dĩ Lucifer là một thiên sứ rất đẹp đẽ à. 너 아침의 아들 계명성이요. Con là 아침의 아들이라고 그랬어요. con trai của Dạng Đông à. Ở trong Kinh Thánh còn nói về miêu tả về Lucifer như vậy ạ. 천사 중에도 천사가 아름다운 그런 모습이지 않겠습니까? Chẳng phải là trong thiên sứ thì có cái hình ảnh đẹp đẽ của thiên sứ hay sao ạ? 절대 마귀는요. 우리가 생각하는 그런 끔찍한 모습으로 나타나지 않습니다. Tuyệt đối ma quỷ nó sẽ không hiện ra với chúng ta với một cái hình hài khó ưa, khó nhìn như mà chúng ta nghĩ đâu ạ. 그런 모습으로 나타나면 다 도망가죠. Bởi vì nếu như mà nó hiện ra với chúng ta theo hình hài như vậy thì tất cả chúng ta đều đã bỏ chạy rồi ạ. 예, 아름다운 모습으로 Mà nó hiện ra với mình với một hình ảnh đẹp đẽ, 친근한 아주 친근한 một 모습, hình ảnh rất thân thuộc, 예, 부드럽게 một cách mềm mại, 좋은 말을 하면서 vừa nói những cái lời hay, dễ nghe, 나타날 거예요. nó sẽ hiện ra như vậy ạ. 그러니까 하와가 속죠. Bởi vậy thì Eva mới bị vấp ngã đấy ạ. 그러니까 유다가 속아 넘어갔잖아요. Vì thế nên Judah mới bị lừa và vấp ngã à? 예, 우리에게도 그렇게 다가올 겁니다. Và nó cũng sẽ tiếp cận chúng ta như vậy thôi ạ. 달콤하게 Một cách ngọt ngào. 마치 이 선악과를 먹으면 정말 그 아름답게 되는 것처럼 Giống như việc là nếu như mà ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác thì có vẻ như mình sẽ trở nên rất đẹp đẽ. 사람을 속이는 거예요. Nó lừa gạt con người à? 그 이제 자살하는 사람들 있잖아요, 그죠? Chẳng phải là cũng có những người lựa chọn cái hình thức là tự sát à? 근데 막 인터넷에 이런 거 찾아봅니다. 편안하게 죽는 법. Nhưng mà những người đó thì lại đi lên mạng trước khi tự sát lên mạng tìm kiếm cái cụm từ đó là cách để chết một cách nhẹ nhàng. 사람들이 좀 착각을 하는 거예요. Có vẻ như con người lầm tưởng à? 이게 죽으면은 모든 게 평안해지겠지. Con người thì lầm tưởng rằng nếu như bây giờ mình quyết định kết thúc cuộc đời này thì mọi thứ nó sẽ trở nên nhẹ nhàng, thanh thản. 영면에 들어간다고 그러잖아요. 영원한 안식에 들어간다 이렇게 생각하는 Và 거예요. suy nghĩ rằng con người sẽ đi vào nơi an nghỉ đời đời đúng không ạ? 근데 인터넷에 보니까 Nhưng mà ở trên mạng 진짜 평안한 죽음을 생각하고 자살을 시도한 사람들이 있더라고요. cũng có những người là đưa ra cái tín hiệu là định tự sát bằng cái phương pháp là để cho mình có thể chết đi một cách thanh thản, nhẹ 근데 nhàng.
이게 죽음을 가까이 오니까 너무 고통스러워가지고 Nhưng mà khi cái chết đến gần thì rất đau đớn ạ. 야, 평안한 죽음이란 건 없구나 Nên là mới phát hiện ra không có cái nào gọi là cái chết 그런- một cách bình an à. 내용의 글을 본 적이 있는데 Thầy cũng đã từng thấy một cái nội dung viết như vậy à. 우리도 이제 속을 수 있습니다. Chúng ta có thể cũng bị lừa dối à. 마치 마귀를 따라가면 Giống như việc nếu như mà mình theo ma quỷ 정말 좋은 게 있을 것처럼 thì mình sẽ có một cái điều gì đó 네, rất 그렇게 tốt. 속을 수 있잖아요, 그죠? Mình cũng có thể bị lừa như vậy đúng không ạ? 그렇지 않다는 거예요. Nhưng mà thực tế thì không vậy à. 마귀는요 항상 광명의 천사로 자기를 가장합니다. Ma quỷ thì luôn giả mạo mình làm thiên sứ sáng láng à. 마태복음 16장을 보세요. Chúng ta cùng mở sách Ma-thi-ơ đoạn 16 à. 마태복음 Ma-thi-ơ đoạn 16 à. 16장 Câu 16 à. 23절입니다. Câu 23. 예수께서 돌이키시며 베드로에게 이르시되 사단아 내 뒤로 물러가라 너는 나를 넘어지게 하는 자로다 내가 하나님의 일을 생각지 아니하고 도리어 사람의 일을 생각하는도다 하시고 Câu 23. Nhưng Ngài quay lại và phán với Phi-rơ: Hỡi Sa-tan, hãy lui ra đằng sau ta, ngươi là một chướng ngại cho ta, vì ngươi chẳng nghĩ đến việc của Đức Chúa Trời mà chỉ nghĩ đến việc của loài người. 예, 예수님께서 십자가에 죽으실 것을 말씀해 주셨거든요. Đức Chúa Giêsu đã nói về việc sẽ chết ở trên thập tự giá. 예, 그러니까 베드로가 예수님한테 말씀을 드린 거예요. Lúc đó thì Phi-rơ đã nói với Đức Chúa Giêsu: 주님, 절대 그런 일은 일어나지 않습니다. Chúa ơi, tuyệt đối việc đó sẽ không xảy ra. 예, 그 예수님이 책망하셨잖아요. Và Đức Chúa Giêsu đã trách mắng đúng không ạ? 예, 그 사단이 있었던 거예요 거기. Tức là có Sa-tan ở đó lúc đấy à? 베드로도 잠깐은 사단에게 쓰임을 받은 거예요. Trong phút chốc lúc đó Phi-rơ cũng đã bị Sa-tan sử dụng à? 사단이 주는 생각에 딱 붙잡혔던 겁니다. Phi-rơ đã nắm giữ lấy cái suy nghĩ mà Sa-tan cho. 근데 자기도 몰랐잖아요. Nhưng mà lúc đó Phi-rơ cũng không biết à? 자기가 사단에게 미혹을 당했는지 알았어요? Phi-rơ có biết là mình đã bị Sa-tan cám dỗ không ạ? 몰랐다는 거예요. Không biết là bị mê hoặc đúng không ạ? 그러니까 이 뱀은요, 그 위장술이 뛰어나다니까요. Bởi vậy nên cái khả năng ngụy trang của ma quỷ rất vượt trội à? 소리도 안 나요. Nó không có tạo ra tiếng động à? 예, 어느 순간 우리 모임 속에 사단이 역사하는 겁니다. Một khoảnh khắc nào đó công việc của ma quỷ nó lại đang làm việc ở trong buổi nhóm của mình à? 어느 순간 우리 마음속에 사단이 다 역사하는 겁니다. Một khoảnh khắc nào đó ma quỷ lại bắt đầu đang làm việc ở trong tấm lòng của mình à? 잘못된 생각들을 Những cái suy nghĩ sai lầm của mình 넣어주고 nó cho vào trong lòng mình à? 그 생각을 붙잡게 만들죠. Và nó làm cho mình nắm lấy cái suy nghĩ đó à? 그러니까 베드로도 몰랐잖아요. Đến cả Phi-rơ cũng đã không biết à? 예수님이 책망하셨습니다. Lúc đó Đức Chúa Giêsu đã trách mắng Phi-rơ à? 내가 하나님의 일을 생각지 아니하고 도리어 사람의 일을 생각하는도다. Ngươi chẳng nghĩ đến việc của Đức Chúa Trời mà chỉ nghĩ đến việc của loài người. 뭐 마귀가요 악한 생각만 넣어주는 게 아니고요. Không phải là ma quỷ chỉ cho vào trong đầu chúng ta những cái suy nghĩ xấu đâu ạ. 인간적인 생각 넣어주는 거예요. Nó cũng cho chúng ta những cái suy nghĩ mang tính con người nữa à. 예수님을요 육신으로 보게 탁 만들어요. Nó khiến cho Phi-rơ nhìn Đức Chúa Giêsu chỉ như là một thể xác thôi ạ. 아니 베드로가 아니라 일반적으로 예수님이 활동할 당시에 사람들이 예수님을 육신적으로만 보게 만든다니까요. Không phải chỉ riêng Phi-rơ mà nó khiến cho những người sống ở trong thời của Đức Chúa Giêsu nhìn vào Đức Chúa Giêsu chỉ giống như là một thể xác, một con người thôi ạ. 예수님은요 하나님의 아들이에요. Đức Chúa Giêsu là con trai của Đức Chúa 근데 Trời ạ. 그렇게 안 보이거든요. Nhưng mà người ta không nhìn Đức Chúa Giêsu như vậy ạ. 육신으로는 어때요? Về mặt thể xác thì Đức Chúa Giêsu trông như thế nào ạ? 예수님은 초라한 사람이었어요. Đức Chúa Giêsu là một người có hình hài tồi tàn đúng không ạ? 예수님은 많이 배우지 못했고요. Đức Chúa Giêsu cũng không được học nhiều à? 천한 직업을 갖고 계셨어요. Ngài đã mang theo một nghề nghiệp thấp kém à? 예수님의 어린 시절은 나사렛 아주 작은 동네입니다. Ở thời thơ ấu của Đức Chúa Giêsu sống ở một vùng rất quê nhỏ bé ở bên dưới tên là Nazareth ạ. 거기 한 100명 정도 사는 곳이라고 그래요. Nơi đó 나사렛이라는 곳이. Nazareth ạ, chỉ có khoảng 100 người sống thôi ạ. 목수의 아들 Con trai của thợ mộc, 나사렛 người 예수. Nazareth, Giêsu, người Nazareth, con trai của thợ mộc. 그 나다나엘이 빌립의 전도를 받고 뭐라고 했습니까? 나다나엘이
찾아볼까요? Chúng ta tìm nội dung tiếp theo ạ. 요한복음 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Giăng ạ. 요한복음. 요한복음 Sách Giăng. 1장 Đoạn 1 ạ. 46절입니다. Câu 46 ạ. 45절 빌립이 나다나엘을 찾아 이르되 모세가 율법에 기록하였고 여러 선지자가 기록한 그 일을 우리가 만났으니 요셉의 아들 나사렛 예수니라. Câu 45, Philip tìm Nathanael và nói, chúng tôi đã gặp đấng mà Môi-se đã chép trong luật pháp và các nhà tiên tri cũng có ghi lại, ấy là Đức Chúa Giêsu, con của Joseph ở thành Nazareth. 46절 Câu 46, 나다나엘이 가로되 나사렛에서 무슨 선한 것이 날 수 있느냐? Nathanael nói, có điều gì tốt ra từ Nazareth được sao? 그 나사렛은 그 아주 작은 시골 마을이에요. Nazareth là một vùng quê rất là nhỏ ạ. 뭐 나사렛 출신이라고 해서 Không phải là vì nói rằng xuất thân từ Nazareth, 이 촌입니다. 촌. nó chỉ là một cái thôn thôi ạ. 그러니까 이 마귀는요 예수님을 육신으로 보게 하잖아요. Ma quỷ khiến cho người ta nhìn Đức Chúa Giêsu chỉ như là một con người ạ. 근데 또 예수님은 초라하셨거든요. Về mặt thể xác thì Đức Chúa Giêsu trông tồi tàn à. 매력이 없었잖아요. Ngài không có sức hút à. 흠모할 만한 아름다운 것이 없었습니다. Không có vẻ đẹp gì để người ta đáng nhìn nhận à. 그러니까 자꾸 그런 소리를 들으면요 어떻게 보여요? Và khi mà liên tục nghe những điều đó thì người ta sẽ nhìn vào Đức Chúa Giêsu thấy như thế nào ạ? 야, 뭐 메시아라고 하는데 아닌가 보다. Nói là đấng Mê-si-a nhưng mà có vẻ chắc không phải đâu. 뭐 그냥 거짓말하는 사람인가 보지. Có vẻ chỉ như là một kẻ nói dối thôi. 특별하게 보이지가 않는 거예요. Họ không nhìn thấy Đức Chúa Giêsu một cách đặc biệt à. 마귀는요 자꾸 인간적인 그런 생각과 인간적인 기준을 자꾸 제시합니다. Ma quỷ liên tục đưa ra những cái suy nghĩ mang tính con người à. 자꾸 인간적으로 생각하게 하는 것이 마귀의 계획이에요. 전략입니다. Cái việc mà làm cho mình luôn suy nghĩ theo hướng con người ạ, đó chính là cái chiến lược của ma quỷ ạ. 그래서 사람의 인정을 생각하게 하고 Làm cho con người suy nghĩ về cái mặt tình người ạ. 어떤 사람의 기준과 생각으로 판단하게 해요. 사람의 기준으로 Và đem theo cái tiêu chuẩn của con người để đưa ra đánh giá 사람의 생각으로 판단하게 한다고요. và làm cho phán đoán bằng cái suy nghĩ của con người nữa. 우리의 늘 판단 기준은 뭐예요? Cái tiêu chuẩn để đưa ra sự phân định của chúng ta phải luôn là gì ạ? 말씀. Đó là lời của Chúa. 말씀이 Lời của Chúa, 유일한 우리의 판단 기준입니다. đó là cái tiêu chuẩn duy nhất để cho chúng ta đưa ra cái sự phân xử ạ. 그럼 마귀는 또 phán đoán 이야기하겠지. Nhưng mà rồi ma quỷ lại có thể sẽ nói với chúng ta tiếp à? 야, 꼭 말씀대로 살아야 돼. Có nhất thiết là phải sống theo lời của Chúa không? 꼭 말씀대로 살아야죠. Nhất thiết phải sống theo lời của Chúa à? 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 이게 기준인데. Đây là tiêu chuẩn à? 하나님의 말씀은 살았고 운동력이 있어. Lời của Đức Chúa Trời là lời hàng sống, là lời sống động à? 예, 좌우의 날선 어떠한 검보다도 예리하여 Sắc như gươm hai lưỡi, 찔러 쪼개기까지 한다고 그러잖아요. đâm thủng và chia ra nữa à? 말씀은 선과 악을 딱 구분하죠. Lời của Chúa phân định rõ thiện và ác à? 하나님이 말씀하시니까 빛이 있으라 하니까 빛과 어둠이 딱 구분되잖아요. Vì Đức Chúa Trời phán phải có ánh sáng, mà ánh sáng và bóng tối đã phân định à? 묻히 드러나라 하니까 물과 땅이 구분되잖아요. Nước hãy lui xuống và đất nhô lên ạ. Thì lúc đó nước và đất đã được phân chia ra đúng không ạ? 하나님의 역사는 이제 구분하시는 거예요. Lịch sử của Đức Chúa Trời là lịch sử phân định à? 말씀이 있으면 딱 구분되잖아요. Có 참과 lời của 거짓이. Chúa thì có thể phân định đâu là thiện, đâu là ác à? 그러니까 그리스도인은 말씀대로 사는 거예요. Cơ đốc nhân là những người sống theo lời của Chúa à? 자기 생각과 자기의 어떤 느낌으로 사는 게 Chứ không 아니고요. phải là sống theo suy nghĩ hay cái cảm giác, cảm nhận của bản thân à? 말씀이 정말 맞는지 확인하셔야 돼요. Mình phải xác minh xem điều này có đúng theo lời của Chúa hay không ạ? 내가 어떤 선택을 하는데 Để mình đưa ra một cái quyết định nào đó, 내가 어떤 판단을 하는데 mình đưa ra một cái phán đoán nào 그 đó, 기준이 cái tiêu 말씀이 chuẩn 돼야 của mình, 된다고요. cái tiêu chuẩn của mình để đưa ra cái sự đánh giá nó phải là dựa trên lời của Chúa ạ. 그러니까 하나님을 위해 산다고 말은 하지만 Mặc dù mình nói là mình sống vì Đức Chúa Trời, 말씀이 그
밑바닥에 말씀이 없으면 Nhưng nếu như mình không có một cái nền tảng cơ bản là dựa trên lời của Chúa 예, 그거는 맞지 않잖아요. thì điều đó không có đúng à? 누구나 자기의 그런 지금 가는 길이 누구나 맞다고 생각을 하지 않겠습니까? Chẳng phải là ai cũng có thể nghĩ rằng con đường mình đang đi là đúng à? 예. 그런데 말씀과 맞냐 이거예요. Nhưng quan trọng là nó có đúng với lời của Chúa hay không? 따져볼 필요가 있죠. Mình cần phải tra xem có như vậy hay không. 사람이 자기 길이 다 맞는 것 같이 보여도 Cho dù con người có thấy rằng con đường mình đang đi là đúng đi nữa, 여호와께서는 심령을 감찰하신다고 했습니다. nhưng Kinh Thánh có nói là nhưng Đức Giê-hô-va nhìn quan sát tấm lòng ạ. 하나님 보시기엔 틀릴 수도 있는 거예요. Tức là từ Đức Chúa Trời nhìn vào có thể nó là điều sai ạ. 그래서 이 말씀을 가까이 하고 우리의 모든 그 선택과 판단의 기준을 말씀으로 하셔야 돼요. Bởi vậy nên chúng ta phải ở gần với lời của Chúa và đặt lời của Chúa làm tiêu chuẩn để đưa ra mọi sự quyết định cũng như phán đoán ạ. 네, 그리고 골로새서에 보면 Và ở trong sách Cô-lô-xe ạ, 위의 것을 찾으라고 했거든요. 위의 것. ở trong đó có nói là hãy tìm kiếm những điều ở trên cao ạ. 그래서 그리스도와 함께 다시 살리심을 받았으니 위의 것을 찾으라. Trong Kinh Thánh có nói anh em đã được sống lại cùng với Đấng Christ Giêsu, vậy hãy tìm kiếm những điều ở trên cao. 땅의 것을 생각지 말라. Đừng suy nghĩ những điều thuộc về đất. 그래서 우리 하나님과 관련된 것들을 생각해야 됩니다. Chúng ta phải suy nghĩ đến những điều liên quan với Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 일을 생각해야 됩니다. Chúng ta phải suy nghĩ đến công việc của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 이 마귀는 인간적인 생각을 자꾸 주입하게 되어 있습니다. Còn ma quỷ thì liên tục đẩy những cái suy nghĩ mang tính con người vào trong chúng ta. 이 뱀은요 작은 틈이 있으면 거기 비집고 들어온다 그래요. Thấy bảo loài rắn là một loài có thể đi vào trong một cái lỗ hổng rất nhỏ ạ. Nó 그래서 có thể xuyên qua đó. 에베소서에 보면은 Nên là trong sách Epheso ạ, 마귀로 틈을 타지 못하게 하라 이랬습니다. ở trong đấy thì có nói rằng đừng để cho ma quỷ tận dụng cái lỗ hổng đó mà đi vào ạ. 어떤 작은 틈이 있으면 Đừng 거기를 tạo một cơ hội nào cho ma quỷ ạ. 비집고 들어오는 거예요. Bởi vì là chỉ cần có một cái lỗ hổng nhỏ thôi ạ, nó sẽ luồn lách vào trong đó ạ. 예, 에스겔 27장을 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Ê-xê-chiên đoạn 27 ạ. 에스겔 27장 Ê-xê-chiên đoạn 27 ạ. 에스겔 27장 Ê-xê-chiên đoạn 27 ạ. 27절입니다. Câu 27 ạ. 내 재물과 상품과 무역한 물건과 내 사공과 선장과 내 배의 틈을 막는 자와 내 장사와 내 가운데 있는 모든 용사와 내 가운데 있는 모든 무리가 내 패망하는 날에 다 바다 중심에 빠질 것이며. Đến ngày hủy diệt của ngươi, của cải hàng hóa, việc trao đổi hàng của ngươi, thủy thủ và hoa tiêu của ngươi, những người sửa chữa tàu bè ngươi, những người trao đổi hàng hóa với ngươi, tất cả lính chiến của ngươi và mọi người khác ở trên tàu đều sẽ rơi xuống dưới lòng biển. 예, 여기 틈을 막는 자가 나옵니다. Ở trong này có nói đến người ngăn lỗ hổng ạ. 예, 그러니까 과거에 이제 배에는 이 틈을 잘 막는 사람이 있었던 것 같아요. Có vẻ như ở trong quá khứ thì có những người chuyên làm cái việc đó là chặn những cái lỗ hổng của thuyền ạ. 그 틈이 생기면 이제 거기로 물이 들어오잖아요. Vì nếu như thuyền có lỗ hổng thì nước sẽ xâm nhập từ đó vào thuyền ạ. 이제 틈을 막아야 돼요. Nên là người ta phải chặn những cái lỗ hổng đó lại ạ. 네, 마귀가 틈을 타는데 Ma quỷ là kẻ sẽ luồn vào những lỗ hổng ạ. 우리는 그 틈을 막아야 돼요. Còn chúng ta thì phải chặn cái lỗ hổng này lại ạ. 틈이 점점 벌어져서 Lỗ hổng nó sẽ dần dần to lên ạ. 큰 구멍이 되면요. Nó sẽ thành một cái lỗ lớn ạ. 그때는 막을 수가 없어요. Lúc đấy thành lỗ lớn rồi thì không ngăn được nữa ạ. 작은 틈이 있을 때 그걸 막아야 되거든요. Khi nó chỉ là một cái lỗ nhỏ thì chúng ta phải ngăn nó lại luôn ạ. 우리의 개인의 신앙도 마찬가지고요. Đối với đời sống đức tin cá nhân của chúng ta 또 이 cũng vậy. 교회도 마찬가지고. Đối với hội thánh của chúng ta cũng vậy. 우리는 틈을 막는 사람이 돼야 Chúng 돼요. ta phải trở thành những người ngăn lỗ hổng ạ. 그 요한 창세기에 보면은 Ở trong sách Sáng Thế Ký ạ, 노아가 방주를 만들고 거기에 역청을 칠하지 않습니까? chẳng phải Noe đã đóng tàu và ông đã chét nhựa chai trên tàu hay sao ạ? 그 히브리어로 역청이요. 코페르예요, 코페르. Theo tiếng Hebrew, nhựa chai nhựa chai gọi là kuperu ạ. 근데 코페르가 구약 성경에 한 17번 정도 나와요. Ở trong sách Kinh Thánh Cựu Ước thì từ kuperu được xuất hiện khoảng 17 lần ạ. 예. 그런데
대부분 속전이라는 단어로 사용해야 됩니다. 속전. 그러니까 이 노예를 사서 노예값. 자유를 주는 그 돈. Chủ yếu là cái từ này nó được sử dụng mang theo cái ý nghĩa ở trong đó, đó là tiền chuộc ạ, tiền chuộc cho nô lệ ạ. 그 재밌죠. Rất là thú vị đúng không ạ? 역청인데 코페르가 Từ Coperu thì nó là nhựa chai, 이게 덮는 거예요, 덮는 거. nó là che đi, khỏa lấp à? 거기 복음을 설명하고 있는 Ở trong 거거든요. này thì đang giải thích về tin lành à? 내 모든 허물을 죄를 도말하였으니 Ta đã xóa sạch mọi vi phạm của con đúng không ạ? 예수님의 피는 모든 허물을 죄와 허물을 도말하셨잖아요. Huyết của Đức Chúa Giêsu đã xóa sạch mọi tội lỗi và sự vi phạm của chúng ta đúng 그 không ạ? 노아 시대의 홍수는 심판을 가리킵니다. Đại hồng thủy Noe đó chính là nói về 심판. sự phán xét à? 노아 홍수의 물은 심판을 가리키잖아요. Nước ở trong thời của Noe là nói về sự phán xét à? 배 안에 있으면 살아요. Nếu như ở trong tàu thì được sống à? 배는 예수 Thuyền à? 그리스도의 모형이죠. Thuyền chính là hình bóng về Đức Chúa Giêsu à? 교회의 모형이에요. Và cũng là hình bóng về hội thánh à? 우리가 사실 지금 방주에 타고 있는 사람들과 같아요. Thực tế là chúng ta bây giờ là những người giống như đang ở trong chiếc tàu đó hả? 근데 그 배에 피가 역청이 덮여 있잖아요. 역청. Nhưng mà trên con tàu mà chúng ta đang đi đang được chết nhựa chai, đó là huyết của Chúa à? 우리도 피로 구원받았죠. Chúng ta cũng đã nhận được sự cứu rỗi bằng huyết đúng không ạ? 틈을 막는 것이 그 역청입니다. Cái để ngăn những khe hở đó chính là nhựa chai à? 우리가 틈을 어떻게 막습니까? Làm thế nào để chúng ta có thể ngăn chặn những cái lỗ hổng à? 복음으로 막는 거예요. Chúng ta dùng tin lành để ngăn những lỗ hổng lại à? 그래서 미움은 다툼을 일으켜도 Dù cái sự ganh ghét nó có thể dẫn đến cái sự tranh cạnh, 사랑은 모든 허물을 덮느니라. sự thù ghét sinh ra tranh cãi, lòng yêu thương khỏa lấp mọi tội tình. 이 복음이 사랑의 결정체잖아요. 결정체? 어. 결과? 네. 결과물? 네. 사랑을 복음이라는 것은 사랑 자체잖아요. 그죠? tin lành chính là tình yêu thương ạ. 그죠? Đúng không ạ? 예수님이 우리 사랑해서 우리에게 복된 소식 주신 거잖아요. Đức Chúa Giêsu yêu thương chúng ta và giao truyền cho chúng ta tin tức vui mừng, tin tức tốt lành đúng không ạ? 잠언 17장도 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Châm ngôn đoạn 17 nè. 잠언 17장. Châm ngôn đoạn 17 ạ. 잠언 17장. 9절입니다. Châm ngôn đoạn 17 câu 9 ạ. 허물을 덮어주는 자는 사랑을 구하는 자요. 그것을 거듭 말하는 자는 친한 벗을 이간하는 자니라. Người nào che đậy lỗi lầm, tìm kiếm tình yêu thương, còn ai nhắc đi nhắc lại vấn đề, chia rẽ tình bạn thân thiết. 그래서 이 베드로전서에도 똑같은 말씀이 있죠. Ở trong Phi-rơ nhất cũng có một lời tương tự như thế này ạ. 무엇보다 열심으로 서로 사랑할지니 사랑은 허다한 죄를 덮느니라. Trước hết, hãy yêu thương nhau tha thiết, vì tình yêu thương che lấp vô số tội lỗi. 그 사랑이 틈을 막는 거예요. Tình yêu thương ạ, làm ngăn chặn lỗ hổng ạ. 그래서 예수님께서 서로 사랑하라 그랬죠. Đức Chúa Giêsu đã nói rằng hãy yêu thương lẫn nhau đúng không ạ? 예, 주님께서 주시는 새 계명입니다. Đó chính là điều răn mới mà Chúa đã ban cho chúng ta. 근데 이것은 Điều này ạ, 서로 사랑하는 거예요. là yêu thương lẫn nhau ạ. 그 말은 Câu đó 사랑하라밖에 없어요. 그죠? có nghĩa là chỉ có cái là yêu thương thôi ạ. 사랑 받는 것이 아니고 Không phải là nhận tình yêu thương, 사랑할 사람만 있는 거예요. mà là chỉ có là yêu thương người khác. Yêu thương ạ. 우리가 다 서로 사랑하면 그 서로 사랑이 이루어져요. Khi mà chúng ta tất cả đều yêu thương nhau thì tình yêu thương đó sẽ được đạt được ạ. 근데 서로 사랑을 받으려고 그러면 Nhưng mà nếu như mà tất cả đều mang theo suy nghĩ là muốn nhận được tình yêu thương của nhau ạ, 서로 사랑은 이루어지지 않을 겁니다. thì tình yêu thương lẫn nhau đó sẽ không có được hình thành ạ. 그 어떤 사람이 그림을 그렸잖아요. Có người thì đã vẽ một cái bức tranh ạ. 천국은요. Thiên đàng, 그러니까 천국과 지옥에서 이렇게 긴 숟가락을 가지고 밥을 먹는
장면을 그렸습니다. Có người đã vẽ ra bức tranh của những người ở trên thiên đàng và của những người ở dưới địa ngục ạ. Họ cầm một cái thìa rất dài để ăn cơm ạ. 지옥은요, 이걸 혼자 먹으려고 하니 안 먹어지는 거예요, 이게. Nhưng mà ở dưới địa ngục ạ, ai nấy cũng chỉ lo đến cái phần của mình, định dùng cái thìa này để múc cơm cho mình ăn, nên là không có ai ăn được ạ, tại vì nó dài quá không đút vào miệng được ạ. 그래서 다 못 먹고 있대, 이게. Nên là ở dưới địa ngục ai cũng đói và không được ăn ạ. 근데 천국은요, Nhưng mà ở thiên đàng ạ, 서로 먹여줘요, 이렇게. ai mọi người đều bón cho nhau ăn ạ. 그러니까 서로 이렇게 많이 먹고 살이 찌는 거. Nên là mọi người ở trên thiên đàng là mập ú bởi vì được ăn nhiều ạ. 그러니까 서로 사랑하는 건데 Đấy là yêu thương lẫn nhau ạ. 언제 문제가 생깁니까? Nhưng vấn đề sẽ phát sinh khi nào ạ? 아니, 교회에서 사랑을 받으려고 하니까 문제가 생기는 거예요. Khi mà mình cứ muốn nhận được tình yêu thương ở trong hội thánh thì vấn đề nó sẽ phát sinh từ đó. 다른 사람 신경 쓸 필요 없고요. Mình không cần phải bận tâm đến người khác. 자기가 해야 되는 일, Mình chỉ cần bận tâm đến việc mà mình phải làm ạ. 거기에 집중하면 되잖아요. Mình chỉ cần tập trung vào nó là được ạ. 내가 해야 되는 일. Mình phải làm cái gì? 사실 우리의 삶만, 개인의 삶만 들여다 보더라도 부족한 게 Thực tế 많잖아요. là chúng ta chỉ cần nhìn nhận vào đời sống của mình thôi là mình cũng thấy có rất là nhiều cái điểm thiếu sót rồi ạ. 네, 그 부족한 것을 내가 하나님께 기도함으로 하면 되잖아요. Và mình chỉ cần làm cái việc đó bằng cái sự cầu nguyện với Đức Chúa Trời nữa ạ. 네, 그게 서로 사랑이잖아요. Đó chính là cái việc yêu thương lẫn nhau ạ. 예, 가정에서도 Ở trong một gia đình ạ, 서로 사랑 필요하잖아요. cũng cần phải yêu thương lẫn nhau đúng không ạ? 부모가 자녀를 사랑하는 거 필요하고 Ba mẹ cũng cần yêu thương con cái à. 자녀가 부모를 공경하는 거 필요하잖아요. Con cái thì cần tôn kính cha mẹ à. 그게 사랑이죠. Đó là tình yêu thương 근데 ạ. 서로 받기만 바라면은 Tuy nhiên nếu như mà tất cả đều chỉ có suy nghĩ rằng muốn nhận được tình yêu thương của người kia thôi ạ. 야, 우리 부모는 왜 이렇게 자녀들을 사랑하지 않을까? Sao ba mẹ mình không yêu thương mình gì cả nhỉ? 부모답게 해주셔야 되는데 Đáng nhẽ ra ba mẹ phải ra dáng ba mẹ chứ. 부모들은 야, 우리 자녀들은 왜 이렇게 말을 안 듣냐? Còn ba mẹ thì nói sao con cái mình không chịu nghe lời gì cả. 왜 이렇게 버릇이 없냐? Sao nó mất nét thế không biết. 그러니까 이게 서로 그러니까 상대방을 바꾸려고 하면은 답이 안 나오죠. Nếu như mà mình cứ tìm cách để thay đổi đối phương thì sẽ không có lời giải đáp đâu ạ. 그 바뀌어집니까? Người ta có thể thay đổi không ạ? 바뀔 수가 없어요. Không thể thay đổi à? 어려워요. Khó lắm ạ. 그러니까 나를 바꿔야 되는 거거든요. Mình phải thay đổi mình à? 내가 해야 되는 일을 하면 돼요. Mình chỉ cần làm việc của mình phải làm là được ạ. 예수님이 서로 사랑하라고 했잖아요. Đức Chúa Giêsu đã nói là hãy yêu thương lẫn 서로 nhau ạ. 사랑이니까 Vì là phải yêu thương lẫn 여기 nhau ạ. 모여 있는 사람 다 하는 거예요. 다. Nên là tất cả mọi người ở đây đều là phải yêu thương lẫn nhau ạ. 몇몇 사람들만 하는 게 Chứ 아니고요. không phải là chỉ một vài người yêu thương lẫn nhau ạ. 다 하는 거예요. Mà tất cả, 새신자도 하는 겁니다. kể cả người mới cũng là yêu thương lẫn nhau ạ. 오래된 분들도 하는 겁니다. Người lâu rồi cũng là yêu thương lẫn nhau ạ. 각자의 위치에서 사랑하는 겁니다. Mỗi người phải yêu thương ở tại vị trí của mình ạ. 그러면 사랑으로 충만해져요. Như vậy ạ, thì tình yêu thương ở trong chúng ta sẽ được trở nên sung mãn ạ. 그게 틈을 막는 거죠. Đó là việc ngăn chặn những lỗ hổng ạ. 그런데 Tuy nhiên, 그러니까 자기 일만 생각하면 됩니다. chúng ta chỉ cần nghĩ đến việc của mình là được ạ. 용서는 누가 하는 거예요? Việc tha thứ là việc ai phải làm ạ? 자기가 하는 거예요, 자기가. Là việc mà mình phải làm ạ. 용서하라고 그래서 할 수 있어요? Có thể nói là tha thứ là thành tha thứ được không ạ? 아니에요. 그거는 Không ạ. 상처받은 사람 자기가 하는 거예요. Cái việc tha thứ là từ ở phía của người bị tổn thương làm ạ. 예. 그러면 주변 사람들은요, 기도해 주면 되고. Những người xung quanh ạ thì cần cầu nguyện cho người đó ạ. 그리고 이 무조건 덮어주는 것으로 오해하시면 안 돼요. Và mình không được hiểu lầm rằng trong mọi việc, tất cả mọi việc thì mình đều phải che đậy ạ. 일단 개인적인 잘못은 덮어야 돼요. Về việc sai phạm mang tính cá nhân thì mình nên che đậy ạ. 그런데 어떤 것들은 Tuy nhiên có những cái 성경에서 덮지 않았거든요. ở trong Kinh Thánh có nói là không có che đậy ạ. 사도행전 15장을 한번 보시죠. Chúng ta mở Công vụ các sứ đồ đoạn 15 ạ. 예, 이게 한편으로만 생각하면 오해할 수 있습니다. Nếu như chúng ta chỉ nghĩ một phía thôi thì sẽ có thể hiểu lầm ạ. 예. 사도행전 15장 Công vụ các sứ đồ đoạn 15 ạ. 39절에 Câu 39 ạ. 바울이 밤빌리아에서 자기들을 떠나 한 가지로 일하러 가지 아니한 자를 데리고 가는 것이 옳지 않다 하여 서로 심히 다투어 피차 갈라서니.
Do đó, sự tranh luận gay gắt đến nỗi hai người phân rẽ nhau. Barnabas đem Mark cùng đáp tàu đi đến đảo Ship. 예, 성경에 조금 민망한 장면을 기록하고 있습니다. Ở trong Kinh Thánh cũng ghi chép một vài cái cảnh khá là ngượng ngùng. 왜냐면 바울과 바나바가 심히 다퉜다 그랬어요. Bởi vì ở đây có nói về việc mà Phaolô và Barnabas đã 그리고 아예 cãi nhau lớn 아예 갈라졌어요. Thậm chí là hai người đã chia nhau ra luôn 이게 웬일입니까? Chuyện này là chuyện gì đấy ạ? 이 사도 바울과 바나바는 지도자예요, 지도자. Barnabas và Phaolô là hai người chỉ huy, chỉ đạo dẫn dắt 이게 참 본이 안 되잖아요. Cái này thì nó không có làm gương cho mọi người đúng không ạ? 근데 어떤 사람은 이렇게 말할 수도 있어요. Nhưng mà cũng có người có thể nói như thế này 야, 그거 마가 그냥 데려가면 되지. Chỉ cần đem Mark đi theo cùng là được gì? 여기 바나바는요, 37절에 보면 마가라 하는 요한도 데리고 가고자 하나. Như câu 37 ở đây thì Barnabas muốn đem theo Giăng cũng gọi là Mark 바울은 이제 안 된다는 거야. Nhưng mà Phaolô thì nói là không được đem theo Mark. 바나바는 데려가겠다는 거야. Còn Barnabas nói là tôi sẽ đem Mark đi. 그럼 어떻게 해? 의견이 안 맞잖아. Thì thế nào ạ? Bây giờ hai ý kiến không khớp nhau rồi 결국에 이제 다툰 건데. Cuối cùng là hai người tranh cãi nhau vì cái việc đó 예, 이거는 인간적인 다툼이 아니에요. Cái này không phải là sự tranh cãi mang tính con người 야, 바울 너무하다. Phaolô quá đáng thế. 그거 그냥 데려가면 되지. Dẫn Mark đi là được chứ sao? 그 요한 마가라 하는 요한 뭐 데려가든 안 데려가든 무슨 상관이에요. Dẫn Giăng gọi là Mark đi hay không dẫn đi nó có liên quan gì đâu mà sao cứ phải như thế nhỉ? 그렇게 간단한 문제가 아닌 거예요. Nhưng đây không phải là một vấn đề đơn thuần như vậy đâu ạ. 성경에 안 되는 것들도 나오는 거예요. Ở trong kinh này cũng nói đến những cái không được 예. 이거는 교회적으로 안 되는 거예요, 이런 거는. Cái này là cái không được mang tính hội thánh 예. 안 되니까 안 된다고 한 거예요, 사도 Vì 바울이. là không được nên sứ đồ Phaolô mới nói là không được 그리고 이것이 기록이 돼 있어요. Và điều này cũng được ghi chép lại 그러니까 뭐 무조건 다 덮고 무조건 용서해라. 그게 그 이제 일반적으로 맞지만 개인적으로도 맞지만 교회적으로는 무조건 그게 적용되는 게 아니에요. Bởi vậy nên không phải tất cả mọi việc mình đều phải che đậy và trong tất cả mọi việc đều tha thứ. Tức là về mặt cá nhân thì điều đó là đúng nhưng về mặt hội thánh thì không phải là tất cả. 고린도전서 5장입니다. Chúng ta cùng mở sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 5 고린도전서 5장 Cô-rinh-tô nhất đoạn 5 1절입니다. Câu 1 너희 중에 심지어 음행이 있다함을 들으니 이런 음행은 이방인 중에라도 없는 것이라. 누가 그 아비의 아내를 취하였다 하는도다. Có tin đồn rằng trong anh em có sự dâm loạn, một thứ dâm loạn đến nỗi ngay cả các dân ngoại cũng không có như thế, vì có kẻ đã ăn nằm với vợ kế của cha mình. 예, 이 고린도 지역은 이제 성적으로 매우 타락한 지역이었는데, Khu vực Cô-rinh-tô là một khu vực rất tha hóa về tội gian dâm 근데 이 교회 안에서도 음행죄를 갖고 있는 그런 사람들이 Ở 있었습니다. trong hội thánh cũng có những người đã phạm tội tà dâm 2절입니다. Câu 2 그리하고도 너희가 오히려 교만하여져서 어찌하여 통한이 여기지 아니하고 그 일 행한 자를 너희 중에서 물리치지 아니하였느냐. Thế mà anh em còn vênh vang, đáng ra anh em phải than khóc và loại trừ kẻ làm điều đó ra khỏi anh em. 그 이런 거 덮을 수가 없잖아요. Điều này thì không có thể nào mà che đậy được đúng không ạ? 아니 사랑은 모든 허물을 덮느니라 했는데 Rồi, trong Kinh Thánh thì Chúa có nói là tình yêu thương khỏa lấp mọi sự đúng không ạ? 이거는 맞지 않잖아요. Nhưng mà điều này thì không đúng ạ? 그죠? Đúng ạ? 다 적용이 되는 게 Cái 아닙니다. này không phải là áp dụng cho mọi trường hợp đâu ạ? 오히려 Mà ngược lại 이런 문제가 있을 때 통한이 여기지 않는 것, 그것을 문제시하고 있어요. 통한이 여기지 아니하고. Nhưng ngược lại, trong những cái trường hợp như thế này nếu như mà không có than khóc thì là không được 네. 오히려 그 무강박한 게 더 문제인 거예요. Việc mà vô cảm với điều này nó là một cái vấn đề còn lớn hơn 네. 어떤 경우에 이 교회 안에 들어오는 문제들은요. Có những cái vấn đề vào trong hội thánh 이 교회에 문제를 일으키는 것이 있어요. Có những cái mà gây vấn đề cho hội thánh 그거는 정말 통한이 여겨야 돼요. Cái đó là cái mà mình phải than khóc 문제 의식을 가져야 된다고. Mình cần phải có cái nhận thức về vấn đề 이건 개인의 문제가 아닙니다. Đây không phải là vấn đề của cá nhân 그래서 이렇게 말하고 있는 Vì thế 거예요. nên ở đây mới nói như thế này 또 출애굽기 23장도 Chúng ta cùng 보시죠. mở Xuất Ai Cập Ký đoạn 23 nữa 출애굽기 23장 Xuất Ai Cập Ký đoạn 23
출애굽기 23장 3절입니다. Xuất Ai Cập Ký đoạn 23 câu 3. 가난한 자의 송사라고 편벽되이 두려워하지 말지니라. Con cũng chớ thiên vị người nghèo trong việc kiện tụng. 예, 여기 가난한 자는 약한 자를 가리키는 거예요. Ở đây, người nghèo chính là chỉ về người yếu à? 이거 무조건 약한 자를 도와줘야 됩니까? Có phải là phải giúp đỡ người nghèo, người yếu một cách vô điều kiện không ạ? 예, 그것도 맞지가 않은 거예요. Điều đó thì nó cũng không đúng à? 예, 정확히 따져서 성경 말씀대로 판단해야죠. Mình phải phân xét một cách chính xác theo Kinh Thánh rồi mới đưa ra cái phán đoán à? 예. 여러 가지 케이스가 있는 겁니다. 그죠? Luôn là có nhiều cái trường hợp đúng à? 성경에 보면은 이사야에 보면 Ở trong sách Kinh Thánh Ê-sai có nói à? 예, 상처를 고치는데 짜고 싸매라고 했습니다. Để mà chữa lành vết thương thì đầu tiên phải nặn cái vết thương đó, rồi sau đó là mới lau rửa vết thương, sau đó là đậy nó vào 짜야 돼, 짜야 돼. Đầu tiên là phải nặn nó ra đã, 고름을 nặn cái mủ nó ra. 짜야 되는 거예요. Nếu như có mủ thì phải nặn mủ ra đã. 그냥 덮어버리면 안 돼요. Còn nếu như mà cứ để trong trạng thái có mủ và đắp nó luôn vào 예, 그죠? thì không được, đúng không ạ? 근데 이제 어떤 어려움이 있다고 하더라도 Cho dù là có khó khăn gì đi nữa, 이 문제를 해결하는 예, 그런 것도 필요합니다. mình cũng cần phải có cái cách giải quyết vấn đề 여러 가지 이 교회 안에 문제들이 있는데 Ở trong hội thánh thì có nhiều vấn đề khác nhau 예, 그냥 다 덮는 거 아니에요. Không phải là mình cứ che đậy vô điều kiện 예, 그죠? đúng không ạ? 어쨌든 이 틈은요 복음이 막는 겁니다. 복음. Tóm lại thì cái lỗ hổng này sẽ được khỏa lấp bằng tin lành 뱀은 뜨거운 거를 싫어한다고 그래요. Loài rắn thấy bảo là nó ghét những cái nóng 그래서 뱀 잡을 때요 Bởi vậy nên khi mà bắt rắn 불을 피운답니다. người ta sẽ đốt lửa. 그러면 뱀이 어디 이제 숨어 있다가 나와요. Vậy thì con rắn đang trốn ở đâu nó sẽ bò ra. 뜨거운 걸 싫어해요. Nó ghét cái nóng 자, 우리 뭐가 뜨겁습니까? Cái điều gì làm cho chúng ta nóng đây 성령이 뜨거운 거예요. Thánh linh là nóng 내가 예수 그리스도의 심장으로 사도 바울이 예수 그리스도의 심장을 가졌다고 말했습니다. Sứ đồ Phaolô đã nói rằng tôi mang theo tấm lòng của Đấng Christ Giêsu 심장은 가장 뜨거운 거잖아요. Trong tiếng Hàn 우리 thì gọi 몸에서. là tim Tim chính là bộ phận nóng bỏng nhất trong cơ thể của chúng ta. 이 복음은 가장 뜨거운 거예요. Tin lành là cái nóng bỏng nhất 십자가는 가장 뜨거운 겁니다. Thập tự giá là cái nơi nóng bỏng nhất 사랑이 뜨겁잖아요. Tình yêu thương thì nóng bỏng đúng không 아가서에 보면 Ở trong sách Nhã Ca có nói 사랑은 죽음같이 강하다고 했습니다. Tình yêu thương mạnh như sự chết. 예. 이 세상에 사랑은 뜨거운 거잖아요. Tình yêu thương ở trên đời này thì mạnh đúng không Nóng bỏng 그러니까 우리가 언제 마귀를 이길 수 있습니까? Chúng ta có thể chiến thắng ma quỷ khi nào đây 예. 우리가 뜨거울 때, Khi mà chúng ta nóng bỏng 사랑할 때, Khi chúng ta yêu thương 그리고 특별히 우리가 복음을 품고 살아갈 때 뜨거운 거예요. Đặc biệt khi chúng ta ấp ủ theo tin lành ở trong mình thì chúng ta nóng bỏng mà sống 예. 늘 십자가를 기억해야 됩니다. Chúng ta phải luôn ghi nhớ đến thập tự giá 디모데후서 2장에 보면은 Ở trong sách Timôthê 2 đoạn 2 하나님의 은혜 안에서 그리스도 예수 안에 있는 은혜 가운데 강하다고 말씀하셨거든요. Tôi được mạnh mẽ ở trong ân điển của Đấng Christ Giêsu 은혜 가운데 강한 거예요. Mình được mạnh mẽ ở trong ân điển Mình được trở nên mạnh mẽ 우리 은혜는요 다 받았어요. 이미 다 Tất 받았어요. cả chúng ta đều đã nhận được ân điển đó 십자가 은혜보다 큰 게 어디 있어요? Đâu có ân điển nào lớn hơn thập tự giá 이미 다 받은 거예요. Mình đã nhận được rồi 그러니까 또 받으려고 그러면 안 돼요. Chứ mình không được nhận tiếp nữa muốn nhận tiếp nữa 그 부족하지 않습니다. Thực tế ân điển này quá đầy đủ cho chúng ta, không có điều gì là thiếu 십자가 은혜보다 더 큰 것은 없잖아요. Không có điều gì lớn hơn thập tự giá đúng không 근데 그 십자가 은혜가 작아지면요. Nếu như mà ân điển thập tự giá ở trong lòng chúng ta cảm thấy nó nhỏ bé đi 마치 나에게 은혜가 부족한 것처럼 여겨져요. thì chúng ta sẽ xem cảm giác như mình đang thiếu ân điển 그럼 그때부터 문제가 Và 생기거든요. từ đó sẽ phát sinh vấn đề 예, 우리는 십자가 은혜 받은 사람들이에요. Chúng ta là những người đã nhận được ân điển thập tự giá 그래서 성경에는 Ở trong Kinh Thánh 이 은혜를 기억하라고 하는 거예요. Con nói với chúng ta rằng phải nhớ đến ân điển này 베드로 전 후서도 Kể cả trong Phi-rơ nhất 2 너희에게 일깨워서
기억하게, 생각하게 하려 한다는 표현이 있죠. Trong đó có cái biểu hiện là tôi đánh thức anh em để anh em nhớ lại. 그러니까 우리가 이 설교 듣는 것도 다시 은혜를 일깨우는 거잖아요. Cái việc chúng ta nghe bài giảng cũng là làm cho chúng ta gợi nhớ lại ân điển à? 잊어버리니까. Bởi vì chúng ta quên à? 예, 갈라디아서에 Ở trong Galatia à? 예수 그리스도가 십자가에 못 박히신 것이 밝히 보이거늘 Tôi thấy rõ việc Đấng Christ Giêsu chết ở trên thập tự giá. 사도 바울이 그렇게 Đó là 이야기했죠. điều mà sứ đồ Phaolô đã nói à? 항상 생각하고 있다는 거예요. Tức là ông luôn suy nghĩ về ân điển đó à? 우리도 십자가를 생각해야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải nghĩ đến thập tự giá. 그래야 그것이 마귀를 이길 수 있는 길이거든요. Phải thế thì nó mới trở thành con đường để chúng ta chiến thắng ma quỷ à? 우리가 교회 올 때도 Khi mà chúng ta đến hội thánh à? 예, 주님의 은혜를 생각하고 와야 돼요. Chúng ta phải nghĩ đến ân điển của Chúa mà đến à? 집에 설거지할 때도요. Kể cả khi chúng ta rửa chén ở 은혜를 nhà, 생각해 보세요. chúng ta hãy nghĩ đến ân điển xem à? 이렇게 죄가 우리의 죄를 다 씻어 주셨구나. À, Chúa đã rửa sạch tội lỗi của mình như thế này. 쓰레기 버릴 때도요. Kể cả khi mà vứt rác à? 이 죄짐을 주님께서 짊어 주셨구나. À, gánh nặng tội lỗi của mình như thế này, Chúa đã vứt bỏ đi rồi, Chúa đã gánh vác thay cho mình rồi. 예? 그런 생각 안 해보셨어요? Mình chưa bao giờ nghĩ như vậy à? 쓰레기 막 밟으면서 Mình vừa dẫm rác à? 주님이 정말 우리의 더러운 죄를 다 짊어지셨는데 Mình suy nghĩ đến việc Chúa đã thực sự gánh vác đi mọi tội lỗi dơ bẩn của mình. 이 교회 안에서 이제 쓰레기 버리잖아요. Ở trong hội thánh chúng ta cũng có nhiều khi là đi vứt rác đúng không ạ? 더 정말 굳은 일, 더러운 일, 힘든 일 그런 것들이 많으면 좋겠다. Mình có thể đem theo suy nghĩ rằng mình mong muốn là mình có thể làm những cái việc thấp kém hơn nữa, những cái việc mà bẩn mà ít ai muốn làm, mình muốn làm những cái việc đó hơn nữa. 예, 그런 생각 안 해보셨습니까? Đã có bao giờ mình suy nghĩ như vậy chưa ạ? 저는 청년 때 이제 교회에서 청년들이 주일날 쓰레기 분리수거를 했습니다. Hồi thầy là thanh niên ở trong hội thánh, các anh chị em thanh niên sẽ đảm nhận là phân loại rác à? 뭐 서울중앙교회 서울중앙교회 성도가 한 4천 명 이상 되니까 Tín hữu của hội thánh Seoul Trung ương là khoảng 4.000 người à? 그 주일날 나오는 쓰레기가요 진짜 많아요. 이렇게 Nên là 쌓여 lượng rác thải vào ngày chủ nhật rất là nhiều à? 그리고 분리수거를 하는 겁니다. Và sau đó các thanh niên sẽ phải phân loại rác à? 쓰레기를 다 풀어 헤쳐서 Rồi sau đó là tách những cái rác đó ra, làm phẳng nó. 플라스틱 Nhựa thì vứt rang nhựa, giấy thì vứt 더럽잖아요, rang giấy. 그죠? 더럽잖아요. Nó rất là dơ à? 예, 그런데 십자가를 생각하면은 Nhưng nếu như lúc đó mình nghĩ đến thập tự giá 너무 즐거운 거예요. thì lại cảm thấy rất là vui trong cái việc này à? 예수님이 진짜 고생을 많이 하셨는데 Thực sự Đức Chúa Giêsu đã vất vả rất là nhiều à? 이런 거 하니까 너무 기쁘죠. Mình được làm những cái việc này thì rất là vui à? 이거 더러운 일 할 수 있으니까 얼마나 좋은 기회예요. Mình có thể làm những cái việc dơ bẩn như thế này, đó là cái niềm vui biết bao à? 더 하고 싶다 이런 거, 더 하고 싶다. Càng muốn làm thêm à? 더 고생하면 좋겠다. Càng muốn được khổ thêm à? 그 주님의 은혜를 보답하는 건데요. Và muốn báo đáp ân điển của Chúa à? 그러니까 은혜가 없으면은 강하지가 않은 거예요. Tức là nếu như mà mình không có ân điển thì mình không có thể trở nên mạnh mẽ được ạ. 신앙생활 자체가 은혜 갚는 생활이잖아요. Đời sống đức tin chính là đời sống báo đáp ân điển ạ. 근데 은혜가 없으면 갚을 게 없어요. Nếu như không có ân điển thì mình đâu có cái để báo đáp à? 그럼 그때부터는 Nếu thế thì từ khi đấy ạ, 뭔가 불편하고 mình sẽ có cái sự cảm thấy khó chịu à? 부정적인 말이 나오겠죠. Và nói những cái lời tiêu cực đúng không ạ? 근데 은혜가 차 있으면 어때요? Nhưng nếu như mà mình đầy tràn ân điển à? 근데 은혜가 있으니까 감사하죠. Vì có ân điển nên cảm tạ, 늘 감사해요. luôn cảm tạ. 주님의 그러니까 상황이 감사하다는 게 아니고 Không phải là mình cảm tạ cái hoàn cảnh đó, 은혜를 생각하니까 감사한 거예요. mà nghĩ đến ân điển nên mình cảm tạ. 예, 상황은 안 좋을 때도 있잖아요. 슬플 Hoàn 때도 cảnh thì cũng 있어요. có lúc không tốt, có những lúc buồn à. 가정에서도 많은 일들이 일어날 수 있어요. Ở trong gia đình có thể xảy ra nhiều việc à. 예, 그런데 그때도 십자가를 생각해야 Tuy 되잖아요. nhiên lúc đó chúng ta cũng phải nghĩ đến thập tự giá. 그 사람이 뜨거운 거예요. Người đó thì trở nên nóng bỏng à. 십자가를 품고 사는 사람. Người mà đem theo thập tự giá mà sống à. 우리 한시도 주님이 나를 위해서 죽으셨다는 것을 잊으면 안 됩니다. Dù là 1 phút hay 1 giờ, chúng ta cũng không được quên về việc Chúa đã chết thay cho mình à. 예, 그것을 잊으면 안 되죠. Chúng ta không được quên điều đó à.
우리가 잠자리에 들 때도 예수님의 십자가, Kể cả nơi ngủ của chúng ta cũng cần phải nhớ đến Đức Chúa Giêsu ạ. 예, 아침에 일어날 때도 예수님의 십자가. Kể cả lúc trước khi ngủ hay lúc trước khi thức dậy, chúng ta cũng phải nghĩ đến Đức Chúa Giêsu ạ. 출근할 때도 예수님의 십자가. Chúng ta lúc đi làm cũng cần phải nghĩ đến thập tự giá của Đức Chúa Giêsu ạ. 교회에서도 Hay kể cả lúc ở hội thánh à, 예수님의 십자가요. chúng ta cũng phải nghĩ đến thập tự giá của Đức Chúa Giêsu ạ. 그러니까 이 성도들도 우리 형제자매님들도 십자가를 통해서 구원받은 분들이잖아요. Kể cả anh chị em của chúng ta cũng là những người đã nhận được sự cứu rỗi thông qua thập tự giá, đúng không ạ? 그 십자가가 딱 빠지면은 어때요? Nếu như mà bỏ mất thập tự giá ở đây ra thì thế nào ạ? 그냥 사람이에요, 사람. Thì chỉ là một con người thôi à? 부족한 게 많은 사람. Là một người có nhiều điều thiếu sót à? 그런데 십자가가 들어가면 Nhưng mà nếu như có thập tự giá ở trong đây ạ, 예수께서 죽으심으로 건져주신 형제라고 그랬잖아요. anh em là những người đã được cứu vớt bởi sự chết của Đấng Christ Giêsu, đúng không ạ? Kinh Thánh đã nói vậy. 그러니까 달라지잖아요, 그죠? Nên là mà mình nhìn mới thấy khác à? 교회도 하나님이 피로 사신 교회라고 그랬잖아요. Hội thánh cũng đã được nói là hội thánh được mua bằng huyết của Chúa, đúng không ạ? 그러니까 만물 위에 있는 만물 위의 교회라고 그랬고. Nên là hội thánh mới được gọi là hội thánh ở trên muôn vật, đúng không ạ? 그러니까 교회가 귀해지는 거죠. Bởi vậy nên hội thánh trở nên quý báu à? 십자가가 늘 있어야 돼요. Mình phải luôn có thập tự giá. 우리가 십자가 지고 살아가는 겁니다. Chúng ta phải vác thập tự giá mình mà sống à? 이거 잊어버리는 거예요, 근데 자꾸. Nhưng mà thỉnh thoảng mình lại cứ hay quên đi điều này à? 잊으면 안 돼요. Mình không được quên đi điều này à? 늘 무슨 일을 하든 Mà dù làm gì đi nữa 뭐 잊어버릴 일이 없잖아요, 그렇죠? thì mình cũng không được quên, đúng không 그리고 뱀은요, 자꾸 귀찮게 해야지 도망간답니다. ạ? Và con rắn nếu như mà mình cứ làm phiền nó thì nó sẽ bỏ trốn à? 그러니까 적극적으로 마귀를 대적해야지 Tức là mình phải đối đầu với ma quỷ một cách tích cực à? 마귀가 도망가는 거예요. Thì ma quỷ sẽ bỏ trốn à? 뱀은 자기가 좋아하는 것이 있으면 그걸 먹으려고 계속 주위를 맴돈다고 그래요. Người ta nói rằng nếu như mà con rắn nó có mồi gì nó muốn ăn thì nó sẽ đi lòng vòng quanh đấy liên tục để ý đến con mồi à? 마귀가 좋아하는 것들 있죠. Có những cái mà ma quỷ yêu thích, đúng không ạ? 내 삶 속에 마귀가 좋아하는 것들이 들어가 있으니까 Và trong đời sống của mình nó có những cái điều khiến cho ma quỷ thích thú, 마귀가 계속 주변을 nên làm cho ma 떠나질 quỷ 않는 거예요. nó liên tục nó vây quanh mình và nó không có chịu rời đi à? 그리고 뱀은요, 살아있는 걸 먹는다고 합니다. Và thấy bảo con rắn thì nó sẽ ăn những cái loài còn sống à? 그래서 이 죽은 것, 썩은 것 그 먹지 않고요. Nó không ăn những cái mà đã chết hay là bị thối rữa à? 살아서 움직이는 것. Những cái mà còn sống và đang dịch 그러니까 chuyển à? 주로 마귀가 노리는 대상이 누굴까요? Chủ yếu cái đối tượng mà ma quỷ giễu cợt chơi đùa là ai ạ? 이 죽어 있는 사람 별로 관심 없어요. Nó không quan tâm đến những người chết mấy đâu ạ? 그러니까 세상 사람들 별로 관심이 없어요. Nó không quan tâm đến những người thế gian mấy đâu ạ? 어차피 마귀에게 속한 거예요. Đằng nào những người đó cũng đang thuộc về ma quỷ rồi 구원받은 ạ. 사람에게 관심 있어요, 마귀도. Nhưng mà ma quỷ quan tâm đến những người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 살아있는 사람들이니까. Tại vì đây là những người đang sống à. 그리고 살아있는 사람들 중에서도 Và trong số những người đang sống đi nữa à, 특별히 주님 위해서 살고자 하는 사람들 있죠. nó lại đặc biệt quan tâm đến những người mà muốn sống vì Chúa à. 그 사람에게 마귀는 관심이 많을 겁니다. Ma quỷ sẽ quan tâm đến những người như vậy rất nhiều à. 그 사람 어떻게든 넘어뜨리려고 하는 거예요. Nó sẽ làm cho những người đó vấp ngã bằng mọi cách à. 성경에는요, 한 사람이 50명을 붙잡고 Trong kinh thánh có nói một người nắm giữ 50 người, 100명을 붙잡고 nắm giữ 100 người, 1000명을 붙잡잖아요. nắm giữ cả 1000 người. 모세 한 사람이 200만 명을 붙잡습니다. Môi-se đã nắm giữ cả 2 triệu người à. 모세만 넘어뜨리면 되는 거예요. Nó chỉ cần làm vấp ngã Môi-se là được à. 그러니까 마귀가 어디에 관심이 있겠어요? Bởi vậy nên là ma quỷ nó quan tâm ở đâu đấy ạ? 주를 위해 살아가는 사람, Những người muốn sống vì Chúa à? 그 사람 주변에 분명히 마귀가 있을 Nhất định 겁니다. xung quanh những người đó sẽ có ma quỷ vây quanh à. 그래서 이 마귀의 특징들을 우리 뱀의 특징들을 살펴보면서 Chúng ta thông qua việc xem xét những đặc trưng của rắn à, 마귀가 어떤 존재인지 mà chúng ta có thể 알 수가 있죠. biết được rằng ma quỷ là một tồn tại như thế nào ạ. 마귀에게 속으면 안 됩니다. Chúng ta không được để ma quỷ lừa. 마귀는요, 절대 책임지지 않습니다. Ma quỷ tuyệt đối nó sẽ không chịu trách nhiệm à. 우리 하나님은 우리가 넘어져도 우리를 끝까지 책임져 주셔요.
Dù chúng ta có vấp ngã thì Chúa của chúng ta vẫn chịu trách nhiệm cho đến cùng à? 우리가 주님과 멀어져도요, 주님은 우리를 계속 기다리셔요. Cho dù chúng ta có rời xa Chúa thì Chúa vẫn chờ đợi chúng ta đến cùng à? 마귀랑은 전혀 반대. Còn ma quỷ thì hoàn toàn ngược lại. 우리가 틈을 메워야 됩니다. Chúng ta cần phải lấp những khe hở lại ạ. 예, 틈을 메우는 것은 이 복음이 메우는 거예요. Chúng ta lấp khe hở đó, những cái sơ hở đó bằng tin lành ạ. 우리가 십자가를 늘 생각하고 Chúng ta 살아갈 phải 때 luôn sống và suy nghĩ đến thập tự giá 뱀을 물리칠 수 있어요. 뜨거워집니다. thì chúng ta mới trở nên nóng bỏng và để xua đuổi ma quỷ ạ. 예, 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện ạ. 저희를 사랑하시는 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con thực lòng dâng lời cảm tạ Đức Trời là đấng yêu thương chúng con. 우리 주변에 사단 마귀의 많은 계략들이 있음을 성경을 통해서 발견을 합니다. Thông qua sách Kinh Thánh chúng con phát hiện ra rất nhiều kế hoạch mưu kế của ma quỷ. 예, 주님 우리가 마귀에게 속지 않을 수 있도록 도와주시고 Vậy xin Chúa ngài giúp đỡ để chúng con không bị ma quỷ lừa dối. 주님께서 시험에 들지 않도록 기도하라고 말씀하신 것처럼 Giống như việc Chúa đã nói rằng hãy cầu nguyện để không có bị lừa dối. 우리가 늘 깨어 있어 기도할 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa ngài giúp đỡ để chúng con luôn tỉnh thức để cầu nguyện. 악한 자 마귀가 우리 형제자매님들을 시험하지 않을 수 있도록 도와주시기 Vậy 원합니다. xin Chúa ngài giúp đỡ để ma quỷ kẻ gian ác đó không thử thách anh chị em của chúng con. 주님 저희들 마음속에 뜨거운 것들을 허락해 Vậy 주시옵소서. xin Chúa ngài cho phép những điều nóng bỏng trong lòng chúng con. 예, 주님의 뜨거운 피가 우리 마음속에 늘 충만할 수 있도록 도와주시고 Vậy xin huyết nóng bỏng của Chúa luôn sung mãn trong lòng chúng con. 또 주의 사랑으로 우리 서로 사랑할 수 있도록 Và 도와주시옵소서. xin Chúa cũng giúp đỡ để cho chúng con có thể yêu thương lẫn nhau bằng tình yêu thương của Chúa. 늘 우리 개인의 부족한 것 주님의 빛으로 비춰주셔서 발견하고 고칠 수 있도록 도와주시기 Xin Chúa 원합니다. chiếu sáng để cho chúng con nhận biết những thiếu sót của mình và để có thể sửa đổi. 우리를 사랑하시는 예수님 Chúa là 이름으로 đấng yêu thương chúng con 기도드렸습니다. và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.